pieces and have not been offered yet. May be happy and may you soon attain the eternal bliss of Nibbana. Okay, so you need to remember that you are in the group B. Your group name will be group B. Chúng ta cần nhớ là chúng ta ở trong nhóm B. So when I call people from group B, always all of you are expected to come. Thì khi mà sư nói là cần gặp nhóm B á, thì mình sẽ tự động biết là mình đến. Yeah. I also wish that all of you sit. Can you please close the door? Can you close the door? Okay. I also wish that you sit in the left wing of the Dhamma hall. Và sư cũng muốn là mình ngồi ở phía bên trái của thiền đường. So it's easy for the next days for me to call you by fewer numbers. Và cũng dễ cho sư để ngày mai sư cũng có kêu một người xuống thì sẽ dễ hơn. Yeah. Okay, so all of you will get one instruction now. I mean, like together you will get one single instruction. Và bây giờ tất cả mọi người sẽ cùng được nhận một lời hướng dẫn. And it's necessary that you listen carefully so you don't miss anything. Và hãy nghe cẩn thận để đừng có bị thiếu sót cái gì hết. So in the beginning, it's necessary that you choose 5 people that are alive and that you appreciate. Đầu tiên là mình cần chọn 5 người còn sống và mình quý mến, tôn trọng họ, quý mến và tôn trọng họ. If you are a man, choose 5 men such as father, brother, friend, classmate, son, grandfather. Khi mà là một người nam thì mình sẽ chọn là cha, hoặc là một bạn nam, hoặc là đồng nghiệp nam, hoặc là một vị thầy, tất cả đều là người nam hết. If you are a woman, choose 5 living, adored women. That means mother, sister, daughter, grandmother, friend, classmate, co-worker. Khi là một người nữ thì mình chọn 5 người còn sống mình quý mến hoặc tôn kính, tôn trọng. Đó là những người ví dụ như là em gái, mẹ, bà nội, bà ngoại, bạn nữ cùng lớp, tương tự như vậy, hoặc là đồng nghiệp nữ. These are the people who, if you do not see them for a long time, like for a month or for a year or for 5 years, when you meet with them, you would be so happy to see them. Oh, my friend, I'm so happy to see you. Thì những người này giống như là có những người mà một khoảng thời gian lâu mình không gặp, thì sau đó mình gặp lại mình cảm thấy rất là hạnh phúc. Thì đó là những người mình tôn kính hoặc là mình yêu thương, mình kính trọng. Okay, now I need to know, I need to be sure that you have found 5 such people. Và bây giờ thì sư cần chắc là mình chọn được 5 người. So I will ask each of you what are those people, but I don't want to know their names. I don't want to know where they are or where did you see them or what did they do for you. I just want to know your simpler relationship. So you will say, it's my dad, it's my brother, it's my relative, it's my friend. Thì khi mà sư hỏi thì sư chỉ cần biết đơn giản là mối quan hệ giữa quý vị và với họ thôi, chứ sư không cần biết họ tên gì, họ ở đâu, họ đang làm gì. Chỉ đơn giản là biết mối quan hệ giữa sư với giữa quý vị với họ thôi.
Yeah, I just need to know that you have such 5 people. I do not need to know who they are. So please tell me as briefly as possible. Thì sư chỉ đơn giản chỉ cần biết là cái mối liên hệ giữa quý vị và họ thôi, chứ sư không cần biết những cái thông tin kia, nên là mình nói cái mối quan hệ giữa mình với họ càng ngắn càng tốt. Okay, dear sir, have you found your 5 adorable men who are alive? Chú ơi, chú đã có được 5 người nam chú tôn kính quý mến chưa và còn sống chưa? Yeah, con vẫn vào vẫn chưa kịp nghĩ. Not yet. Not yet. Not yet. Okay. So, what about you? Have you found your 5 adorable people? Yeah. My dad, my best friend, my another friend, my old friend, and my cousin. Sorry. My relative. Cousin. Is it a man? Yes. Is he a man? Cháu à? Very. Cousin là họ hàng. Who? Cousin. Cousin. Okay. Have you found your 5 people? Có em gái. Daughter. Em gái. Sister, sorry. Em gái, một người họ hàng và bạn bè. Họ hàng dịch sao? Cousin. Relative. Distant relative. Family distant Excellent. relative. Distant relative. So what are the 5? Can you translate them? Sister. Một người em. Họ hàng, một người em, một người họ hàng, 3 người bạn và 3 người bạn. One sister, one distant relative, and 3 friends. 3 friends. Excellent. What about you? Em gái, Sister. em gái, một người bạn, một người bạn. One friend. Một người nữa là thầy. Teacher. Cô chứ. Thầy hay cô? Không được là đâu. Thầy hay cô? Master 5. Là người nữ đúng không ạ? Yes, a teacher. A So what are the 5? Now she continue. Với But yeah. người bà, người bạn. A grandmother. So no, tell me the 5 at once. One sister and 2 người bạn. 2 friends. Một người thầy master, một One master. One master. Yes. và một người bạn. And one grandmother. Yeah, is the master lady? Yes. Đó là một thầy của chị là người nữ. Yes. Yeah, Master great. lady. So, dear sir, have you found your 5 appreciated men who are still alive? Có 3 người thầy giáo và 2 vị thiền sư. 3 meditation master. And you need two more. Hai vị thiền sư. Ba người thầy giáo và 2 vị thiền sư. 3 teacher and 2 meditation master. Aren't the teachers also masters? Aren't the masters also? 3 teacher and 2 other meditation All master. of them are men, right? Yes. Tất cả họ là người nam đúng không chú? Vâng. Yeah, okay. What about the lady? Have you found your 5 people? One doctor. Master. Mẹ chồng. Grandmother-in-law. Mother-in-law. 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 2 friends. And 2 friends. So you have 5, right? All of them are women, right? Tất cả họ là phụ nữ. Okay. So what about you? Dạ, con thì là mẹ chồng, con dâu và cháu Mother-in-law, daughter-in-law. cháu nội và 2 người đồng nghiệp. Cháu nội là grandchildren. 3 grandchildren? How many grandchildren? 2 người đồng nghiệp. Grandchildren and 2 co-workers. Grandchild Grandchild and 2. co-workers. Great. Are they all women? Tất cả họ là người nữ, phụ nữ. Yeah, okay.
I have my mom and one sister, one younger sister, one niece and one friend. Great. What about you? Hai đứa gái. Two daughters. Ba người bạn gái. Three friends. Great. Three lady friends. Yeah. Okay. Một chị gái, một One con sister, gái, one hai daughter. cháu ngoại gái và một bạn gái. Two grandchild and one lady friends. Are those grandchildren women? Hai đứa cháu. Cháu gái. Cháu gái. Yes. Yeah. Okay. What about the lady at the back? Con thì đầu tiên là hai cô con gái á. Two daughters. Chị. Con gái, một đứa cháu gái và một cô tú nữ với một người chị gái. One grandchild. Dạ, xin mọi người ngồi dẹp vào tí đã sư vị ạ. Đúng rồi. Okay, I have six vasa. How many vasa do you have? One vasa. One vasa. Xin mời xin bước từ đi này vào phòng. Hey, please come. And next time when the monks are coming, just please stand up and make way by standing. Con xin đi chính lại với các thầy giáo ngày xưa con ở nhà họ còn bây giờ cũng qua đời, con xin đi chính lại. As now it's ending, you just remember about one teacher. He maybe passed away. So you will need to find another. Con xin đi chính lại là có một người cháu gặp trên đường này, một người cháu trong nhà, với một nhà sư, với lại hai thiền sư. Một người cháu trong nhà, trong họ. And now người cháu gặp trên đường. Có từng người nha. Now he has one distant relative, one friend. Hai giáo viên. Không, hai giáo viên thì các cụ ngày xưa qua đời, một người cháu ở trong nhà với một cháu gặp trên đường, và một sư ở Bắc Tông và hai thiền sư ở Nguyên Thủy. Không. Rồi là chú đã đứng chính. Chỉ là một người cháu ở trên đường, một người cháu ở trong nhà, một vị thầy bên Bắc Tông và hai vị thiền sư. Hai vị thiền sư là tất cả đều còn sống hết. So now we have he has one friend, one distant relative, one Mahayana, and two meditation master. And they are all alive, right? Tất cả họ còn sống. Vâng. Yeah. Yes. Okay. So this lady already finished, right? Not yet. Xin mời con lại. Dạ, con là có hai người con gái. Two daughters. Một đứa cháu gái.
một cô tu nữ và một người chị gái. One grandchild, one sayalay, and one sister. What about you? My master mother, my mother, my brother, and my grandmother. Who is it? Master? Master mother nghĩa là sao? Nghĩa là mẹ của thầy mình, nghĩa là mẹ của thầy giáo. The master of her mother. Your mother's master. Mother's Master. Cháu gái nhỏ. Cháu gái là gì? Nephew. Đúng rồi. Nephew là con trai. Yeah, nephew is a man, niece is a lady. Niece. No, just niece or nephew. Niece is a lady, nephew is a man. Ba người bạn và một người em dâu. 3 lady friends and one distant relative. Ba người bạn. What about you? Four in my family: mom, young sister, sister-in-law, and 2 nieces and 1 classmate. Isn't that 6 already? My son and my mom, one young sister, one sister-in-law, and 2 nieces. 2 nieces. Yeah. Yeah, not your son. No. Okay, what about you? A mother. Sister. 2 lady friends and 1 co-worker, lady co-worker. Colleague. Okay, what about you? My mom, my daughter, and 3 friends. Great. So, is there anybody who would find it difficult to meditate by 60 minutes sitting and 60 minutes walking? Is there anybody who would find it difficult to meditate by 60 minutes sitting and 60 minutes walking? Ở đây có ai cảm thấy Raise khó your hand. Raise your hand. Ở đây ai cảm thấy khó khăn khi mà đi thiền hoặc là thiền trong vòng 16 phút, 60 phút. Everybody is fine meditating by 60 minutes sitting, 60 minutes walking. Ở đây là ở đây là tất cả mọi người đều ngồi 60 phút. Chị xin mời ai khó khăn thì xin mời giơ tay lên. Ai khó khăn thì xin mời giơ tay lên. Okay, very good. So for you, you will take 30 minutes. That's the way. Dạ. Thì đối với những vị như vậy thì mình ngồi 30 phút thôi. So you will have to change by 30 minutes. And if in the course of this meditation retreat you find courage to try by 60, then you can switch to 60. Thì trong suốt quá trình này nếu mà mình cứ cố gắng nỗ lực động viên mình để mình ngồi từ từ để được 60 phút. Does everybody of you have a phone or a little clock which you can use, which you can put in front of you during meditation? Nếu mà quý vị có cái đồng hồ nhỏ hoặc là cái điện thoại thì mình có thể đặt trước mình trước mặt mà sử dụng giống như là một cái đồng hồ vậy đó để mình xem giờ. Who doesn't have it? Please raise your hand. Ai không có những cái đó xin mời giơ tay. Có nghĩa là ai không có điện thoại hoặc là đồng hồ nhỏ. Neither. You have no phone? No, I mean upstairs. No phone at all? Chị không có, bình thường không có điện thoại. Hiện tại ở đây Right now she has no phone. Okay. I have phone upstairs. No, you don't need it here. You need it anywhere upstairs is fine. Can you translate it?
Sorry. You do not need to have your phone right here, right now. You need to have it either upstairs or here. Mình không phải là bây giờ mình cần cái điện thoại ngay bây giờ, mình cần để sử dụng ở trên thiền đường. Okay. So for you, do you have any little clock? I have clock. No, it's fine if it's upstairs. So I will lend you my clock, and then tomorrow you can bring your phone. You need to switch your phone to the flight mode, and then you can use it for meditation. Bây giờ thì sư sẽ cho chị mượn cái đồng hồ của sư, để ngày mai chị mang điện thoại chị tới, và khi mà mình sử dụng điện thoại mình chuyển qua chế độ máy bay để mình sử dụng nó trong cái giờ thì. Okay, so for those who meditate in sitting and walking for 60 minutes in chunks, that means in continuous pieces, they will divide their time by 6. For those who meditate in 30 minutes, they will also divide it by 6. So you will have 6 times 5 minutes. Those who have 60, they will have 6 times 10 minutes. Thì với những ai mà hành thiền trong vòng liên tục 60 phút đó, thì mình sẽ chia khoảng thời gian làm 6 phần. Và cũng tương tự, có nghĩa là một phần là 10 phút. Và cũng tương tự như vậy đối với những người mình hành thiền 30 phút. Đối với những người hành thiền 30 phút mình chia ra 6 phần thì một phần sẽ là 5 phút. Now, so you will do exactly the same thing in sitting and in walking. So they're exactly the same. Thì bây giờ mình sẽ làm cả thiền đi và thiền ngồi thì mình sẽ làm đúng một điều y như vậy. Cả thiền đi thiền ngồi mình đều thực hành y như nhau. When you sit, you will keep your clock in front of you to the side, either right or the left, not directly in front of you. Khi mà mình ngồi mình sẽ giữ cái đồng hồ hoặc cái điện thoại ở bên trái hoặc bên phải mình, không giữ ở phía trước mặt. And when you need to check your time, because you will have to check your time again and again to know when your 10 minutes is finished, you will only redirect your eyes to the clock and then back. You do not move your head, you do not move your body. Khi mà mình muốn kiểm tra giờ đó, tại vì mình chia khoảng thời gian ra mà, nên là mình sẽ thường xuyên mình kiểm tra giờ xem đã hết hay chưa, thì mình chỉ có hướng ánh mắt của mình đến để xem đồng hồ hoặc cái điện thoại thôi, chứ mình không có quay đầu như vậy. Dù như mình để cái điện thoại ở đây mình chỉ liếc mắt mình xem thôi, mình không có quay đầu đi mất sự định tâm. So you will always check your time. You need to know whether your 10-minute period is finished or not, because every 10 minutes you will switch your meditation object. Thì mình sẽ thường xuyên mình kiểm tra cái điện thoại, mình biết là đã hết thời gian cho cái người đó chưa, để mình chuyển sang người tiếp theo. You can look at the clock as many times as you want, no problem. Thì mình có thể nhìn vô cái điện thoại mà bao nhiêu lần mà mình muốn. So you will, as you have divided your, let's say for those who have 1 hour, you have divided your 60 minutes by 6, so you have 6 portions, each by 10. The first portion of the first 10 minutes, you will relax your body again and again and again and again until you feel peaceful. Thì trong 1 tiếng như vậy mình có 60 phút, 60 phút chia ra làm 6 phần. Thì cái 10 phút đầu tiên thì mình sẽ thực hành thư giãn, làm tới làm lui, làm tới làm lui, làm tới làm lui, để khi nào mình có sự thoải mái, bình an. You have only 10 minutes for that. Mà mình chỉ có 10 phút thôi. Then the remaining 50 minutes divided into 5 chunks, each by 10 minutes, you will dedicate to the 5 people that you have now told me. Còn 50 phút còn lại thì mình sẽ chia đều ra cho 5 người mà nãy giờ mình đã nói với sư. Do not change the selected people and keep that order in which you told me. Và không có đổi người và không có đổi thứ tự mà quý vị đã nói cho sư. If you feel you really should change one out of those 5, you first need to tell me. Mà nếu mà quý vị mà thấy mà quá muốn đổi người ấy, thì phải nói cho sư biết. Chị muốn đổi luôn, tự nhiên nhớ ra miss. I want to change my miss. Mình sẽ nói sau. Tí nữa lên rồi, đây trở về xong
She wants to change the person, but I told her she can talk later. No, she can't tell me now. Who's the person you are going to exchange? My mother, my master, my old friend, my mother, my daughter, and my old. My mother, my master, my mother, my daughter, my sister, and my niece. Người đầu tiên. My mother, my master. My mother's master. Mother's master. Mother. Mother. My younger sister. Younger sister. My niece. Niece. And my old friend. Old friend. So what do you want to change? Change one thing. Which one of them? You need to know that. Chị đổi người nào? My phụ đổi để tí nữa đi So she wants to talk later. So now you can continue to give instruction. Okay. To save the time for all. Okay. When you want to tell me something, you need to know what do you want to tell me. Sư nói là khi mà chị muốn nói với sư điều gì đó thì cần phải biết rõ là mình định nói với sư cái gì. Em có một vấn đề nữa là tại vì là chị lúc nãy chị nhắc đến em dâu, nhưng thực ra em dâu thì tức là mình tức là đôi khi mình vẫn có những cái mâu thuẫn ấy, thì có nên không, thì chị thì muốn thay một người khác nữa, tại vì là nhưng mà đúng là như thế thì thành ra thôi để sau đi ha, để sau ha. Yêu nó rồi còn thay. She wants to change one person, but I told you we can discuss about that later. Yeah. Dạ mọi người đừng có ai đề nghị xin chuyển đó nha. Để sau. No, she explained that first you asked her to select 5 people you appreciate, but in fact her sister-in-law sometimes she had the dispute, and so now good. she wants to change to the appreciate one. That's right. So who is the appreciated one? Là cái gì? đổi đi đổi thành tức là vẫn là cháu và 4 người bạn. She wants to change to the niece, and to her niece. And 4 lady friends. 1 niece and 4 lady friends. Yeah. Okay. So do it. It's okay. Rồi, chị làm đi. You see, if you know what to say, it's so quick. She already understands what the next, so she wants to change the appreciate one. Yeah, only you see, she just could say, I want to change my sister-in-law for my niece, and I would say yes, and you're done. Yeah. 5 seconds. Yeah, so now you have divided your hour into 6 portions. 1 is for you, and the remaining 5 are for the 5 people you told me about. Thì chia làm 6 phần, phần đầu tiên là cho mình và 5 phần còn lại là cho những người mà mình đã nói với sư. Now you need to listen to me very carefully. Bây giờ thì mình cần phải nghe sư rất là cẩn thận. When you meditate for yourself, when you like relax yourself, and when you wish yourself, may I be in peace, do you imagine your face at that time? Do you imagine your own face at that time? Face. When you wish yourself, may I be in peace, do you imagine your face? Did not imagine the face. Do you imagine your face? Yes. When you wish yourself, may I be in peace? So you asked them. I asked them. Yeah. Thì sư hỏi là khi mà mình thư giãn hoặc là mình ra tâm từ cho chính mình, mong cho tôi được bình an, thì quý vị có hình dung về khuôn mặt của mình không? No. That's right. You should not imagine your face when you wish yourself to be in peace. Thì mình không có nên. Dạ. Dạ thì mình không nên hình dung ra khuôn mặt của mình khi mà mình rải tâm từ cho chính mình. Không phải không nên mà không được làm. What's that? I just translate what it is. Just gọi là nhấn mạnh là gì thôi. In this
Emphasize. Yes, I just emphasize they should not imagine their face when they wish themselves to Yes, be in yes. peace. That's right. Không là đúng rồi. And still, can you wish yourself to be in peace if you do not imagine your face? Vậy sao mà mình không hình dung, nếu mà mình không hình dung khuôn mặt của mình đó, thì sao mình trải tâm từ cho mình được? Yes, well, that's why you are in the group B, because you can wish yourself to be in peace. Those who cannot wish themselves to be in peace, they are in group A upstairs. Yeah, I need to make sure again. I don't understand. Yeah, now I need to make sure that all of the people here can be in peace in their meditation. Can you really be in peace although you did not imagine your face? Vậy sư muốn chắc chắn một lần nữa là quý vị đây có khi mà hành thiện quý vị có thật sự có được bình an hay không khi mà quý vị đã tâm từ cho chính mình mà quý vị không hình dung ra khuôn mặt của mình. Không hẳn thế. Tức là thầy đang nhấn mạnh là vì thế cho nên các bạn ấy đang ngồi ở nhóm B, bởi vì các bạn đang hành rất là tốt rồi. Bởi vì nếu các bạn mà nhìn thấy mặt, tức là khi mình hành thiền mà mình nhìn thấy mặt mình thì có nghĩa là mình đang ở trong cái nhóm A kia và mình làm như vậy tức là mình làm tốt. Phải biết đến mình đang rất không cái lần để đi cái mặt mình mà phải biết đến mình Rồi. Sư nói là bởi vì khi mà quý vị có khả năng trải tâm từ cho mình mà không có cần phải nhìn thấy mặt của mình, quý vị mới ngồi đây. Còn khi quý vị không thể trải tâm từ cho mình được thì quý vị sẽ ở trên nhóm A. Sorry, I translate wrong. Upstairs. No. Here. What did you translate wrong? I asked them how you can attend the peace when you cannot imagine the face when you radiate the metta for yourself. Yeah, but that's not what I said, right? What did I say? You don't know that. Sorry? Do you know what I said? I misunderstand your meaning. You misunderstood. Yes. And did Trần understand it? Yes. So what was it? What did Trần understand? Sao? Thì họ là em hiểu như thế nào? Thôi nói lại. Well, I understand is that because that they can radiate the loving kindness for themselves, be able to radiate loving kindness for themselves without seeing their face. Yeah. That's why they're in the group B. If they don't have the, then they just be able to radiate for themselves, then they in group B to stay. That's right. So now you have understood, right? Yes. Okay, great. So now in the same way as you can radiate peace for yourself without imagining your face, you will radiate peace for the 5 selected people without imagining their face. Thì bây giờ thì cũng tương tự như cái cách mà mình đã rải tâm từ cho chính mình không cần hình dung về khuôn mặt mình đó, thì mình cũng rải tâm từ cho những cái người ta chọn theo cái cách như vậy. You will neither imagine their face, nor will you think of their good qualities, and you will not even think of the nice experiences you had with them in the past. Thì mình không có hình dung về khuôn mặt của họ, những cái phẩm chất tốt của họ, những cái tính tốt của họ và những cái kinh nghiệm giữa mình với họ thì mình đều không hình dung, không nhớ lại 3 cái thứ đó trong khi mình rải tâm từ cho họ. That's right. It's difficult. That's right. But I didn't finish my explanation. So what you work with is the body and the mind of those people. Mình sẽ làm việc với thân và tâm của họ. So their body are 4 elements and their mind is feelings, perceptions, intentions and consciousness. Về thân đó là tứ đại, đất nước lửa gió. Còn về tâm đó là có thọ, tưởng, hành, thức. So you allow the flux, the flow of the body changing 4 elements and changing mind, rising and passing. You allow that to be influenced by your will of loving kindness. You will allow you know what is flow? Flux? Flow, dòng chảy. Sorry, I cannot.
And so you will allow that flow of the body and the mind to be influenced. You know what's that? Yes. Influenced by your will, your wish, you know, your want, your will of loving kindness. Thì mình sẽ để cho cái dòng chảy của thân và tâm mình được ảnh hưởng, được ảnh hưởng, được tác động bởi cái tâm từ. Think of it like you have 5 rivers coming and joining into one big river, and you are there at the meeting point where the rivers are meeting, and you are there with fish food or whatever you want. But sorry, now I think I did not confident to continue translate. Yes, because I guess I'm stuck in the mind. And yeah, what is it? What is it you don't? Yeah. What is it you are? Because sure? Right now my mind become more tense, stress, and what you say I cannot catch on the meaning. So that's why sometimes I translate misunderstand. Yeah. Misunderstand. Yeah. I think now Trần. Okay, Trân. Okay. Dạ thì Lên đây. lên đây. Now chin free. Dạ thì cái hướng dẫn trước của thiền sư là bây giờ mình hãy rải cái, tức là mình khi cái người đó mình nghĩ tới, mình sẽ không nghĩ tới mặt, không nghĩ tới tính cách và không nghĩ tới kỷ niệm, đúng không ạ? Tức là mình chỉ nghĩ về thân và tâm họ như là một tổ hợp thôi. Thân sẽ là tổ hợp của đất nước lửa gió, còn tâm là tổ hợp của sắc thọ tưởng hành thức. Và cái tổ hợp đấy nó như là một dòng chảy ấy. Nó không có dừng, nó luôn luôn thay đổi. Thì hãy để cho cái ý tốt của mình, cái sự bình an của mình ảnh hưởng tới cái dòng chảy của thân và tâm của họ. Thì Ngài có lấy một ví dụ tưởng tượng như là có 5 cái dòng nước, 5 cái dòng suối nó chảy về cùng một điểm. Thì mình sẽ đứng ở cái điểm đầu của cái 5 dòng suối đó và thả đồ ăn xuống cho cá. Right. So you can also imagine it like soup, like you have 5 things in the soup, let's say water, carrot, potatoes, egg, and what else? Salt. Thì giống như là mình nấu một nồi súp, thì trong nồi súp đó có rất là nhiều nguyên liệu, có trứng, có cà rốt, muối, khoai tây. You've said all of the 5? Water, carrot, nước, cà rốt, potato, khoai eggs, tây, trứng, and salt. và muối. And as you are stirring it, you pour inside some delicious spice. Mình quấy cái nồi súp đó, xong mình cho thêm một ít gia vị vào trong nước. Cô xem xong video rồi đúng không ạ? She saw the video next day when she done. So the videos are finished? Yeah. Xong hết video rồi. Chị cứ thật đông tuần và không xem. She wants to listen. Thing is because they changed, like 3 people watching together, and somehow they were changing video from, and then she got a version, and she gave up. So now the thing is that as you are working with those people, you allow them to have the same pleasant feeling which you already have. Nên khi mình nghĩ về cái người đó thì mình cho họ được cảm nhận cái sự bình an mà mình đang cảm nhận tại mình. You will wish them to have the same feeling as you have by repeating the sentence, "May my
Dad be in peace, or may my mom be in peace, and so on. Mình có thể chia sẻ cái bình an với họ bằng cách đọc cái câu là mong cho ABCD được an vui. And so let's say you start the first 10 minutes and you relax your body and you may establish yourself in peace. May I be in peace? Ví dụ như là 10 phút đầu tiên thì mình thư giãn toàn thân, mình cảm thấy bình an, xong mình sẽ đọc là mong cho tôi được an vui, giống như là hướng dẫn. Then the next 10 minutes you will work with your mom. May my mom be in peace, and you repeat the sentence throughout the 10 minutes. Và trong 10 phút tiếp theo đó, ví dụ như là cho mẹ thì mình có thể đọc là mong mẹ của tôi được an vui, và mình cứ lặp lại như vậy trong suốt cái thời khoảng 10 phút mà mình rải cho cái người. And as the time goes, sometimes you check the clock. You move the eyes to the clock and then back, and then there and then back. Whenever you think the 10 minutes might be finished. Khi mà check the clock and then back in front and then thì mình kiểm tra thời gian, thì mình cứ giữa cái lúc mà mình cứ rải như vậy thì lâu lâu mình sẽ liếc mắt qua để kiểm tra giờ, xong thấy chưa hết thì mình lại quay lại như lần trước, cứ kiểu như vậy chừng nào hết. Hết một. Yeah, you do not need to be like strict about the time. It's more, like to keep you somehow fair toward those people. So if one has 9, one has 11, it's no problem. You do not need to check all the time. Check as little as you can, but it's good if you can keep the time a little bit equal. Mọi người cũng đừng quá lo lắng về cái việc là phải thật là nghiêm khắc về cái việc 10 phút. Cái quan trọng là mình đang cố gắng để cho cả 5 người đó được công bằng, tức là mình rải tâm từ cho 5 người đó được như nhau. Thành ra ví dụ như là một người 9 phút hay một người 11 phút thì thật ra nó cũng không quá quan trọng. Chỉ là mình cứ kiểm tra để, tức là cho họ được tương đương, họ được công bằng để có thể. Và mình kiểm tra thời gian ít nhất, tức là ít thôi, ít có thể. If you feel the sentence is coarse, you don't use the sentence. You just enjoy the will, the wish that the other person experiences the same positive feeling as you experience. Nếu mà mọi người cảm thấy là cái câu đọc đó nó thô quá, nó giống như mình đọc mình thấy nó cản trở mình, thì mình có thể thì mình đừng có đọc, mà mình chỉ cần cảm nhận, tận hưởng cái cảm giác bình yên mà mình muốn gửi cho người đó thôi. All right. So you do this exactly same way in sitting and in walking. Và làm y như vậy từ thiền tọa đến thiền hành, tức là ngồi thiền cũng vậy mà đi thiền hành cũng vậy. So as you walk, you put your clock somewhere, and when you come toward the clock, you check how many minutes do I still have for this person. So the clock going to be at the end or the beginning of the path, or anywhere along The path has 2 ends. Any end is fine. Okay, not along the way. Ở trên phải có đồng hồ mà. Thì mọi người nếu mà có đồng hồ cá nhân thì có thể đặt đồng hồ cá nhân ở một trong 2 đầu ấy. Thì khi mình đi đến cái đầu ấy thì mình sẽ biết được là mình còn khoảng bao nhiêu phút cho cái người này. And how about for those cannot do 16 minutes? Yes. So those who are working by 30 minutes will do the same way, just that their chunks are by 5 minutes, not by 10. Dạ, tức là 30 phút hay 60 phút thì mình cũng chia làm 6 phần bằng nhau. Thì nếu 60 phút thì 6 phần mỗi phần 10 phút, 30 phút thì 6 phần mỗi phần 5 phút. Yeah. So that will be a little bit rushed, but after some time, if you can get a little bit, if your legs and body gets used to it, hopefully you will be able to work with 60 minutes. Ban đầu thì tức là cứ 5 phút một thì có thể là nó sẽ hơi gấp, nhưng mà từ từ khi mà thân mình nó quen thì mình có thể làm thành 60 phút, tức là thân mình nó quen với cái việc đi việc ngồi thì mình có thể làm thành 60. Great. So now's the time for questions. Dạ, có câu hỏi nữa không? Ask you a question. Em hỏi họ là nếu mà trong cái lúc đi mà nghĩ đến mình, nghĩ đến mỗi người 10 phút thì hiểu rồi. Nhưng mà khi mà mình đi như thế, lúc thiền ngồi hoặc thiền đi thì mình vẫn có nghĩ đến chân thư giãn, tất cả thư giãn, hay chỉ nghĩ đến người đó vào lúc đi rất là thoải mái thôi? Tức là câu hỏi là sau khi
khi mình thư giãn cho mình thì là sau. Ví dụ bắt đầu 10 phút cho mẹ chẳng hạn, thì lúc đấy mình có thư giãn, tức là mình có thư giãn từng phần hay không? Her question is the first 10 minutes for herself is okay, like relax and sharing peaceful. So for the first person, the second 10 minutes, should she share loving kindness only, or should she share loving kindness while relaxing part of the body as well? No, no relaxing. Just allowing the person to feel the same positive feeling you have right now. Dạ không ạ. Lúc mà dạ vâng, tức là đầu tiên cho mình thì mình có cái relax để có cái peaceful, rồi sau khi có peaceful thì đến cái người đầu tiên thì chỉ còn là chia sẻ cái cảm giác bình an. Mọi người cứ hỏi đi ạ. Any other question? And how about the finishing after almost 60 minutes? How we thinking? May older person. Actually, if you just like remind yourself, this is the end of my sitting practice, and this is enough. So that your mind has a mark with which it can go to the non-meditative state. Cái câu hỏi của cô là vậy thì cuối thời thiền thì mình nên làm gì? Mình phải nói là thì chỉ cần nhắc bản thân là tôi đã thiền, tức là xong, tức là tôi đã ngồi thiền xong cái thời gian mà tôi đã định ra, để cho tâm mình biết để chuyển qua một cái trạng thái là đang ngồi thiền, hoặc là chuyển một trạng thái phi thiền. Nói là khi không thiền thì nghe cũng hơi kỳ, nhưng mà một trạng thái khác sau thiền, sau ngồi thiền. Chú hỏi vừa rồi sư có nói là chọn ra những cái đối tượng để mình thiền ấy. Dạ. Mình thiền tại tâm tử. Dạ. Nhưng mà đối với là người đã sống hay là người đã mất? Dạ, thì có người sống. Nhưng mà bây giờ mình chưa chọn được những đối tượng này thì có được không, mà về sau mình sẽ cũng chọn phải trình thì sư. Chú ơi, tại vì chú hồi nãy là trong nhóm nào? Chú ở trong nhóm này nhưng mà chú ngồi xem video. Cái lần đầu chú chưa nghe. Chú cũng ở trong nhóm này rồi. Có không? Có, ok. Vậy thì chú phải chọn như bởi vì he said that she hasn't choose the right person yet. So I mean I didn't ask him yet. Yeah. So okay. So what are your 5 people? Vấn đề thứ 5 người của chú là phải là 5 người nam mà còn sống. 5 người nam còn sống. Chị trình với sư vợ của con là bây giờ chúng phải trình với sư là 5 người. Vâng ạ. 5 người còn sống thì hơi khó. Dạ, 5 người đó phải là nam mà là chỉ cần là mối quan hệ của chú với người đó. Thế có cần phải trình với sư hay không? Dạ phải. Và là người mà chú yêu quý, tức là 5 người này sẽ là 5 người mà chú yêu quý. Rồi để nghĩ sau lúc xin sư để do suy nghĩ. You cannot think of anyone now. Có ngay chỉ có một. You cannot decide later because we cannot meditate. 3 người chỉ tìm ra được ngay 2 người, thêm 2 người hơi khó. Có được tập lại được 3 người không? Dạ, tại vì một thời một thiền của chú là chú sẽ đi hết là 5 người. Thành ra là nếu chú không chọn được thì chú không có bắt đầu. Tức là chú phải có đối tượng thì chú mới bắt đầu ngồi thiền hoặc là đi thiền hành. It can be your dad, your brother, your friend, your son. You already told him all the 7? All the 7. I mean he was here. He was here. Ai cũng được nghe chú. Tức là chỉ cần là nam còn sống và là người chú yêu mến. Bất kỳ mối quan hệ nào, bạn bè họ hàng xa, con cháu trong nhà, con cháu ngoài sân. He can choose anyone that he appreciates, long distance, relative or short. Bởi vì là những người mà có ấn tượng đặc biệt với mình thì mình đi giải tâm tử thì không nó phải là ấn tượng đặc biệt đó, mà là một người mà mình yêu thương họ, mình quý họ là được, chứ không cần phải là ấn tượng đặc biệt kiểu. Cô thì cô có cho chị người đại cô bạch với ngài là cô có giải muốn
yêu thương một cô tương nữ đấy, nhưng mà cô đấy thì cô tu hành rất là minh mẫn, mà tâm từ của cô lớn hơn mình, nhưng mình chỉ có học cái đấy cô có mình có giải được không ạ? Con hỏi nhưng mà con cũng không thấy tại sao lại không giải được. Thì cô hay từ So she wants to share loving kindness to a Sayalay. And because that Sayalay is doing intensive training and her metta is pretty strong as well. So she's afraid that her metta is just small and she's not worth to share metta to someone who has strong metta. So she asked, like, is it okay if she can just like share, like loving her, sharing peacefulness to her? You get it? Okay, so what's the difference? The difference is she said that her metta is just weak. Yeah. And the other person is stronger. Yeah. So it feels like not appropriate if she is sharing metta to the person who has stronger metta than her. So what does she want to do? But she asked, like, can she do it? Like, yeah. Well, which is better, to send a little bit of loving kindness or to send no loving kindness at all? Ngài nói là tất nhiên là kể cả khi tâm từ mình không mạnh ấy, thì mình giải tâm từ ít còn hơn là không giải tí nào. Không, ý cô hỏi là thì cô tu đấy, cô tu hạnh của cô tu rất là cao rồi mà cô nhiều tâm từ là cô giải. Thành ra cô cảm thấy mình kém mình không có đáng. The thing that her concern is she's not deserved to share metta to someone who has strong parami, strong metta. So if she's sick, do you deserve to help her, to heal her, to give her medicine? If she's sick? Yeah, if the Sayalay is sick, if she's ill, do you deserve to give her medicine? Nếu mà cái cô tu nấu đó mà bị bệnh thì cô có chăm sóc cho cô, tức là cô có nghĩ là mình xứng đáng để chăm sóc cho cô đó không? Tức là thầy hỏi đó. Cô ấy hướng dẫn thiền là các thứ ấy, cô yêu quý thôi, tức là yêu quý cô ấy, tức là mình đáng kính cô ấy như là một bậc thầy ấy, tức là kính lắm vì cô ấy quá tốt, cô ấy chăm sóc thiền sinh các thứ thì mình mang cái tâm quý thôi, thương quý cô ấy, nhưng mà cô thì là cô tu cao rồi mà cô ấy tâm từ của cô rất lớn, thường ngày là cô thường giải cho cả mọi người, mình tức là tôn kính giống như một người thầy ấy, quý như vậy, mà mình chỉ là thầy chính thấp hơn thì làm sao mình dám lại có từ cô. Thì lúc nãy cô tưởng là chọn những người mình yêu quý thì cô chọn, trong đó cô chọn là cô đó. Nhưng mà bây giờ thầy như thế này thì cho cô hỏi là có nên đổi không, như thế nào? So the question is that should she change the person because like she respect that person a lot because that Sayalay is usually like sharing metta to her student and stuff and strong parami, strong everything. So her feeling toward the Sayalay is more like respectful, very respect and loving kindness, very appreciate, grateful, respect. So is that okay? Okay, it's okay, right? In fact, it is actually extremely good if you choose somebody who is strong in loving kindness, because as you practice loving kindness toward them, the fact that they have strong loving kindness will influence your loving kindness, so it will go up and up and up. Thì ngược lại với những gì mình nghĩ thì thật ra thì mình rất là nên rải tâm từ cho những người có cái tâm từ mạnh, bởi vì khi mà mình rải tâm từ cho họ thì chính tâm từ của họ sẽ tác động ngược lại mình và hai bên sẽ bổ trợ cho nhau, số tâm từ của hai nó sẽ càng mạnh. Thành ra cái tỷ trọng một người có giới đức cao cũng để rải tâm từ là cực kỳ tốt. Cho chú gạch vị trí chú chọn hai người thầy của chú, hai vị cũng là vị sư, một vị sư Nam, một vị sư Bắc và một người bạn và hai đứa con cũng đều là làm hai sư, hai vị thầy và một người bạn và hai đứa con để đại tâm từ cho one friend, male friends, and two kids, male kids, two sons. Great.
So, did you understand the instructions? So you will divide your 30 minutes to 6 portions, each by 5 minutes. And you will first start with yourself, and then you will wish each of the 5, which you will not change. You will not change their order, and you will wish them, may my son be in peace, or may my friend be in peace. Chị có rõ về cái cách thực hành, tức là cái thời gian của sư từ nãy giờ chưa? Tức là thời gian thì biết là thì là 6 tuần là nhau, và mỗi tuần thì mình sẽ là tôi đầu tiên là tôi được ăn vui, và thứ hai là có cảm dạ mong cho anh sẽ được ăn vui. Rồi, mỗi người 10 phút. Dạ 10 phút hoặc là 5 phút tùy theo cái thời gian chúng ngồi, chúng cứ chia làm 6 phần bằng nhau. Hoặc là trên nhau không đáng kể, không quan tâm đến gì vấn đề đó. Tức là đấy là he said he's done. Okay. So, is there any more questions? Dạ, cho con hỏi. Dạ, thưa sư giải thích cho con một chút ạ. Từ vậy khi thiền hành ấy, khi mà đi thiền hành, cái thư giãn của mình nó có thể đến chậm hơn cái lúc ngồi ấy, thì lúc đấy thì mình khi mà mình chưa được bình tâm một tí thì mình có thể giải tâm từ ngay chưa, hay là mình phải khi nào mình bình tâm lại thì mình mới giải bình an được mình mới giải tâm từ. So during the walking, when the relaxation is a little bit more difficult than in the sitting, and it takes more time. So if it takes more time, then should she wait until she completely peaceful to start sharing, or she can just share 5 minutes? She needs to follow the schedules strictly. So she will take 10, 10, 10, 10, 10, and at the end of the first 10, whatever is it she has, even if it is not fantastic, even if she doesn't particularly feel peaceful, whatever is the positive situation she has, at least the fact that no bomb is falling on her, she will allow the other person to have that similar situation. For example, as she's walking, appreciate the fact. Yeah, because I need for her to be sure that it's not happening. Dạ, thì thứ nói là mình cần theo cái tức là theo cái phần chia đó một cách tức là miên mật. Thì sau 10 phút đầu tiên thì bất kỳ cái cảm giác bình an nào ít hay nhiều mà chị có, chị cũng sẽ bắt đầu chia sẻ cái cảm giác bình an đó cho cái nhân vật tiếp. Thì ví dụ như tại sau 10 phút cái cảm giác bình an của chị không phải là kiểu lâng bình an một cách lâng bay bổng tuyệt vời, nhưng mà chỉ cần chị bình an là tôi đứng đây và không có cái trái bom nào nó rơi xuống đầu tôi hết á, tôi bình an với cái chuyện đó, thì cái cảm giác đó chị đã bắt đầu chia sẻ cho con người kia. So whatever happens to you, it's always up to some extent positive, and that extent of the positive you wish for the other person. Thì bất kể tức là tại cái sau 10 phút cho chị kiểu gì chị cũng sẽ có những cái sự năng lượng tích cực ở một cái mức độ nào đó, thì bất kể cái mức độ đó là gì cũng chia sẻ cái mức độ đó cho cái người kia. Okay. Chị hỏi câu, em nói lại cái lúc mà sư dịch ấy, cái đoạn mà nếu mà chị nghe, chị hiểu được ý chị nhá, thì có phải sư nói là khi giải tâm từ cho mình 10 phút đầu ấy, thì mình không nghĩ đến gương mặt mình, đúng không? Còn thì những cái 5 người còn lại thì mình vẫn là nghĩ đến danh đến sắc của người ta, nghĩa là hình tướng ấy, hoặc là thọ tưởng hành thức, đúng không? Thì nghĩa là vẫn là cái khuôn mặt của người ta hay là hình không mình chưa hiểu cái đoạn đấy. She didn't really get it when she shared loving kindness to people without imagining their face. But think about their body and mind. But by body and mind, it's Nama and Rupa. So it has to have some form to appear. So by that, she has the name. She has the name. So may my friend be in peace, and the friend identifies which body and mind is that. Lúc đó thì cái người đó chị đã xác định danh tính của họ bằng cái tên hoặc là cái cách mà chị gọi họ rồi. Ví dụ như người bạn của tôi thì người bạn của tôi là thân và tâm của các bạn đó. It's the word which identifies them. Thân và tâm thì thân thì trong đấy là phải có tức là khuôn mặt của hình dáng của mình. She said that but my body has to be the form of the body and the face. Yeah, that's right.
So No, well, but she's not imagining the face. Nhưng mà chị không có tưởng tượng ra cái khuôn mặt, chị cũng không có tưởng tượng ra hình dáng của người đó. Thế thì She needs to practice it and see if she can do it. You know, subconsciously she knows who is friend, so obviously she will know how the face of her friend and the body of her friend looks like. But this is not what we work with. We work with the friend's body and mind in the way they are same to all other living beings. Cái này thì thật ra thì nó sẽ khó, nhưng mà khi mà chị thực tập thì chị sẽ thấy được là mình thực tập mình có làm được điều đó hay không, thì nó không cần phải có sự thực tập để biết, để biết. Và trong tiềm thức mà nói thì mình biết được, mình đã xác định cái người bạn đó rồi, nên là kiểu gì mình cũng sẽ có cái hình ảnh của người bạn đó. Nhưng mà cái hình ảnh của người bạn đó không phải là cái quan tâm. Cái mình quan tâm là mình phải nhận diện được rằng thân và tâm của một người này, một người kia, nó giống như thân và tâm của tất cả những người khác. Tức là thân và tâm của chúng ta, của các chúng sinh đều đồng đẳng như nhau. thế thì cái gì sẽ là cái riêng để phân biệt giữa ông người A hoặc người B, đối tượng 1 hoặc đối tượng 2. So if like but the body and if we recognize the body and the mind is same as other beings, so which one is distinct people between people? So Yeah, we remove the distinction. You have only the word friend, mother, sister for the distinction, nothing else. You need to practice that. We will talk about it tomorrow. Khi đó thì cái tên, cái mà chị được gọi người đó sẽ là cái để chị phân biệt các người với nhau, và chỉ có cái đó thôi, và tất cả những cái khác là bỏ qua một bên hết. Nên là tức là câu kết thì sư nói là chị cứ thử đi, nó khó, nhưng mà sau khi chị thử thì mình mới có thể tiếp tục nói về nó vào ngày mai. Chị hỏi thêm một câu nữa là nếu mà như thế thì cái đối tượng mà mình giải tâm từ cho người ta thì tự nhiên lại biến thành cái đề mục chính của mình để mình hành thiền, đúng không? So does that mean that the person that she's sharing loving kindness to become the object? You are actually gradually removing all of the distinguishing features for all of the living beings that you work with. So gradually you understand that all living beings are worthy of the greatest loving kindness, without any distinction. Sau tức là từ từ trong cái sự thực tập thì mình từ từ mình sẽ bỏ được cái sự phân biệt khác nhau giữa các chúng sinh với nhau, và tại khi đó thì mình chấp nhận được rằng tất cả các chúng sinh này đều xứng đáng nhận một sự yêu thương như nhau, tức là đều xứng đáng được yêu thương bằng như nhau. But because subconsciously you know who is your friend, subconsciously you know who is your mom, that's why you need to first choose 5 adorable people. Because subconsciously, sometimes the vision of their face, sometimes the memories will appear anyway. And that's why you choose first the 5 adorable people. Nhưng mà trong tiềm thức mà nói thì mình luôn luôn sẽ lưu giữ những cái thông tin về cái người đó. Cái người, ví dụ người bạn, người cháu, người mẹ. Thì khi đó thì trong cái lúc hành thiền kiểu gì, cái hình ảnh của cái người đó hoặc là cái tính chất của người đó nó sẽ đến là trong tâm. Đó lý do tại sao mình phải chọn 5 người và mình cảm thấy thương. Và để từ từ, tức là đi từ 5 người thấy thương này, từ từ mình sẽ đi đến cái bước là tất cả các chúng sinh này đều xứng đáng được yêu thương như nhau. Nhưng mà vì tiềm thức của mình nó vẫn giữ những cái thông tin về cái người này, thành ra khi cái thông tin đi lên thì cái thông tin đó bắt đầu là thông tin mình yêu thương, mình muốn trân trọng. Hoặc là mình nghĩ đến những cái đặc điểm tốt của người ta không. So she said that, so should I think about their good characteristics and then no. That's exactly one of the three. Should I confirm the good? Yes. No face, no characteristics, no experience. Ba thứ mà mình tuyệt đối không có nên lại tâm từ dựa vào là mặt, tính chất, tức là tính cách của họ và kỷ niệm của họ, mình luôn không có, tại vì khi đó là mình đã phân biệt họ rồi. Tức là 3 cái này là mình đã phân biệt, mình không có còn nghĩ là họ đồng đẳng. Imagine, do you know like what's saying? Like, you know, sometimes when you go to a shop, they have these big piles of apples. All the apples look same, right? No. Yes, they should. Different kind of apple, but Yeah, but one kind, if you take one kind, then there's one pile for one kind, and it's like a big pile, you know? And all the apples in that one kind of that one pile look same, right?
Ví dụ như là khi mình đi mua sắm chẳng hạn thì một cái đống táo, một loại táo, nên xét về một loại táo thì một cái đống táo lớn này thì nhìn nó giống nhau đúng không? Yeah. But you are able to distinguish, this is the one I eat, this is the one I don't eat. Nhưng mà mình vẫn biết được là cái quả này tôi muốn ăn, mà quả kia tôi không muốn ăn. So in the same way, all the living beings in the meditation practice, not outside, right? This is only for the meditation practice. All of the living beings are totally same. And this is the one I eat, like this is the one where I develop my metta practice. And the others, I am not developing practice at this moment, you know, at those times. Và trong cái lúc mà mình thiền tập, đó là trong lúc thiền tập thôi nha. Trong cái lúc thiền tập thôi thì cũng như vậy, tức là tất cả các chúng sinh đều đồng đẳng. Nhưng mà đầu tiên mình sẽ chọn người này để mình rải tâm từ. Và những người khác tạm thời mình không rải tâm từ cho họ trong cái thời điểm này. Cũng giống như mình chọn trái táo này để ăn và những trái táo khác không ăn. Đúng rồi. Cái mục đích của cái giải tâm từ này thì nó có ảnh hưởng gì đến cái thời gian các bạn thôi. So is the metta practice is there any influence, any effect to the wisdom? Yeah, you will use the satta upekha for the upekha sambodhanga. You understand me? You will use the equanimity toward all living beings, understanding that all are same, for developing the factor of enlightenment, which is upekha. Dạ, thì tại vì tại thời điểm mà mình rải tâm từ cho tất cả các chúng sinh và biết được rằng các chúng sinh đều đồng đẳng như nhau, thì mình có tâm, tức là trong 7 cái chi phần dẫn đến giác ngộ thì nó là cái chi phần xả, nó là một yếu tố để dẫn đến sự giác ngộ ở trong 7 yếu tố. You know, it's very common that when people observe the body and mind as vipassana practice, they will understand, yes, there is no self in my body, there is no self in my mind. But if you tell them about their son or daughter, they think, yes, self, my daughter, my son. So like for people who practice vipassana, they not all people. Some people, when they see not self in their body and their mind, because they see difference between the different people, then they may see not self in themselves, but they still will see self in other beings. Bởi vì có một số người khi họ thực hành thiền minh sát ấy, có thể họ sẽ đạt được đến cái mức mà họ nhận thấy là bản thân họ là vô ngã, tức là không có cái ngã nào của họ, nhưng mà họ không nhìn được cái việc vô ngã trong người khác. Tức là tuy là đây là vô ngã, nhưng mà khi đến con mình, đến cháu mình sẽ là đây là con tôi, đây là cháu tôi, tức là họ không nhìn được cái vô ngã ở trong các chúng sinh khác. Through this practice, you will understand that both you and your son and your daughters or anybody are totally same. That means they are all equally worthy of loving kindness. Nên là khi thực tập tâm từ thì mình sẽ hiểu được rằng mình và những người mà mình chọn, tức là ví dụ như mình, mẹ mình, bạn mình đều như nhau, tức là tất cả đều như nhau trong việc là xứng đáng được yêu thương như nhau. And then when you see not self in your body and mind, you will automatically see it in all living beings. Và khi mình nhận ra được cái như nhau đó, thì mình đến lúc, tức là vì mình nhận ra là tất cả các chúng sinh mình và những người thân của mình, những người xung quanh mình cũng như nhau, thì khi đó khi mà mình nhận ra được là mình vô ngã thì mình cũng sẽ nhìn ra được sự vô ngã không. Okay, thank you very much for coming. So now is the time for you to meditate. So if you have 30, meditate by 30. If you have 60, meditate by 60. There is a young Burmese gentleman who will notify you every 30 minutes about the time. Bây giờ mọi người sẽ tiếp tục hành thiền, và ai mà ngồi 30, tức là ai mà chia làm 30 phút thì thực hành 30 phút, ai 60 phút thì thực hành 60 phút. Thì ở trên đó cái bạn người Miến nó sẽ cứ 30 phút là bạn sẽ gõ chuông một lần. Thành ra mọi người sẽ biết thế nào bao giờ là 30 phút rồi. Okay. So be happy and may you soon attain the eternal bliss of Nibbana.
So please go upstairs and I will accept the group from kitchen. I mean, all of the upstairs are now down. So those who came from upstairs now, right down, please come. Ở dưới đây rồi. Sorry? There is no time for them yet. Sorry? We will. Nhưng mà hồi nãy giờ không có gì. No, they don't take it. This is a new idea. I think this gentleman is new. He's the one picking up the monk from the airport. Like this monk's from here. Alright, can you come closer? Mọi người ngồi xịt lên một hàng thôi, cho nó gần. Anh lên dưới đó là. So what did you do in meditation today? Câu hỏi đó không quan tức là hôm nay anh thiền tập là anh tí. Hôm nay anh thiền tập anh làm gì? Hôm nay thì mình cảm thấy tập trung hơn và cảm thấy mất nó tức là không tập trung nữa. Không tập trung vào cái lưng nữa thì đỡ hơn. Tức là nó cảm giác là nó vào hơn đấy. Trước hôm qua thì có thể tập trung vào cái lưng nhiều quá. Hôm nay thì cũng giảm được rất là nhiều. Như vậy thì lúc mà anh ngồi thiền lúc đầu anh có thư giãn được không? Có thư giãn được. Dạ. Anh có cảm thấy bình yên. Rồi anh có chia sẻ được cái sự cảm giác là mình có chia sẻ được sự bình yên đó cho như là thầy hướng dẫn? Có, mình cảm giác được là mình chia sẻ cái tâm tư đấy cho mọi người. Cả thiền đi lẫn thiền ngồi luôn ạ. So today he less concentrate on the pain in the back, so it's feeling better, and he feel like he concentrate better, be on the object more. So I asked whether he can relax the muscle and then feeling peaceful. He said yes, he can relax the muscle, feeling peaceful. And I checked whether he feel like he can share loving kindness like you instruct. And he said yes, he feel that he can share loving kindness both in sitting and walking. That's great. Does he feel concentrated? Concentrate on the peacefulness. Anh có cảm thấy mình định tâm được ở trên cái sự bình yên, cái tâm từ, tức là có sự định tâm. Có. Cứ ngồi, đặc biệt là ngồi. Yeah. In the sitting, the concentration is better. Anh có câu hỏi không? Khi mà anh thiền ấy, thiền ngồi thì thiền mình mở mắt đấy, nhưng mà một lúc sau thì mình lại nhắm mắt. In the beginning he opened the eyes, but after a while, then the eyes just automatically close. So what does he do then? Khi mà anh thấy nó nhắm thì anh có mở lại không? When he realized it, he opened it again. That's right. Vậy là được rồi. Yeah, do you open them only just a little bit, right? Anh chỉ mở vừa đủ để cho cái khả nhà trước mặt thấy ánh sáng đi vào thôi, chứ đừng mở to quá nhé. Thực
không vào một cái gian. Any other question? Còn câu hỏi nữa. So dear sir, what do you do in your practice? Thưa sư, thì hôm nay là con tập thiền ngồi, thiền hành và thiền ngồi, thì cũng thư giãn được và định tâm được. Nhưng mà trước thì mình ngồi bán già, bây giờ ngồi kết già thì quay trở lại tập thì nó đau dữ dội quá, nên về sau nó bị phóng tâm, không tập trung được, vì do cái cảm giác cuối cùng là phải chuyển về ngồi xếp bằng. Thế nên là hôm nay nó đầu tiên là tập trung, có định tâm, thư giãn được và cảm giác thư thái, bình yên. Vì sau thì cảm giác nó đau dữ dội nên là nó bị phóng rất là nhiều. Tức là đầu tiên anh ngồi kiếp già, sau đó sau khi anh cảm thấy đau quá thì anh chuyển qua xếp bằng. Lúc anh ngồi xếp bằng lúc ngồi xếp bằng thì xuyên suốt là anh có thay đổi đến đấy không? Khi anh ngồi xếp bằng thì anh không thay đổi gì đấy. Còn anh giữ ở xếp bằng. Và tức là anh cảm thấy thư giãn, thấy bình an, rồi có chia sẻ được cái sự bình an đó. Khi mình giải tâm từ thì mình ấy thì cũng rất là thư thái, thoải mái. Rồi lúc đi thì sao? Lúc đi thì cũng lúc đầu nhưng mà sau cũng bị phóng tâm. So for the sitting, okay, so he used to sit half lotus. So today he began training again in full lotus. He began training again in full lotus and he feel pain a lot. So in the beginning, when there's no pain, he can feel relaxed and feel comfortable. But when the pain is so strong, he come back to Burmese posture and feeling better and stay in the Burmese posture until the end. For the walking, he concentrate in the beginning of the walking, but eventually, more toward the end, the mind is wandering a lot. And same for sitting. When he has a lot of pain, then his mind is wandering. Did you try to sit in the secondary posture, keeping one leg at the side? When there is the pain? Okay, so he sit full lotus until there's pain, and then he change to Burmese and stay in the Burmese until then. I think it's better for you to keep comfortable during this course, and you can train in lotus posture at home. Tôi nghĩ là trong cái khóa thiền này thì anh nghĩ tốt nhất là anh nên giữ cho mình thoải mái, nên là cái việc mình tập ngồi lại kiếp già nên để sau nữa. Chừng nào mà ở nhà mà thoải mái không thì anh tập ngồi kiếp già lại. Còn bây giờ mình cứ giữ cho cái thế ngồi của mình được thoải mái. So keep the Burmese posture from the beginning, and if you feel pain, keep one of the legs at the side until the pain disappears, and then go back to the Burmese posture. Thì anh cứ ngồi kiểu Miến Điện, kiểu xếp bằng, ngồi chân trước ngồi chân sau, cho đến lúc nào anh cảm thấy đau thì anh gác một chân qua một bên, tức là ngồi nghiêng một bên này nè. Đến chừng nào hết đau thì anh lại chuyển về cái thế Miến Điện, tức là chỉ ngồi trên cái thế này cho đến lúc hết đau thôi. Thế phụ. Cho thoải mái nhất. Dạ, tức là mình có một thế chính là thế Miến Điện chẳng hạn, thì một thế phụ là để qua một bên, nhưng mà thế phụ chỉ dùng để nó hết đau thôi nha, rồi lại chuyển về đây. Where is Chin? I think I don't know. I wish that Chin listens to you so that he trains for translating. I'm gonna go look for him.
You know, translating is very exhaustive work. In fact, I think sometimes it may be even more exhaustive than the original teaching, because in translating you need to like change your thinking, you need to like change your ideas and stay attentive like whole the time. Whereas in teaching you just like say what you think. So translating is very exhaustive work, and it's great if you can help Trần, you know. So Trần would be doing 50% and 50%. Maybe you could take up morning, which is easier because, you know, in morning there's like the basic instruction. Right. And then maybe evening can be done by Trần, where I'm doing the interviews, so it's more complicated. Yes. Okay, so do you have any question? Dạ, anh có câu hỏi em ạ. Thưa sư là con muốn hỏi là các phương pháp thiền hành khác của các thầy khác ấy, thì bao giờ cũng muốn là tư thế động tác phải chậm, đặt bước chạm nó rất là chậm, nhưng mà cái phương pháp của thầy hướng dẫn rất tự nhiên, nhưng mà nó lại cũng hơi nhanh và cảm giác là nó cũng là cái phương pháp hay, nhưng mà nó rất là lạ so với các vị khác. Phương pháp cũng tự nhiên thoải mái nhưng mà nó lại rất là chậm, để tập trung vào cái đề mục và những cái động tác của cơ thể, và mình cảm nhận cái thân tứ đại mình tiếp chạm này, nóng lạnh rồi là căng mềm các thứ đấy. Thì đấy anh muốn hỏi là tại sao lại có cái sự khác cái và như thế thì nó có gì không? Anh thấy nó có điểm khác biệt? In other technique of practicing, like the walking meditation is very slow, so that we can really stay on the object, feeling the touching, the lifting, the pushing forward. But in this case, this kind of practicing is natural, but it's a little bit new, and it's natural, but it's a little bit too fast. So câu hỏi này nhỉ? Tức là câu hỏi của anh là gì? Câu hỏi của anh là cái phương pháp thiền hành của các vị khác ấy, mà anh được học ấy, thì là các động tác cử chỉ. Tức là một cái bên nó rất là chậm. Còn đây thì nó tự nhiên nên là nó nhanh hơn. Nó nhanh hơn. Đấy thì cái phương pháp của các thầy khác là để cho những cái mình tập trung vào đề mục và những cái tiếp chạm của cơ thể, tiếp xúc với đất này, rồi là cảm nhận vào không khí này, những cái xung quanh này, tập trung vào cái đề mục đấy, mình có định. Còn đây nó cảm giác nó sẽ nhanh hơn, tất nhiên tự nhiên cũng thoải mái nhưng mà nó nhanh hơn. Thì anh cảm giác là nó sẽ có những cái nó khó để mình tiếp nhận được cái Can you please call all the tập trung đề mục, who are the new persons also? Nó khác cái mặt from the kitchen. How many are there? Only one. Only one. I think some of them are here already. The lady is here. Anybody else? And this lady. This lady, okay. So by doing it slow, it's easier to concentrate. But by doing it natural, it's a little bit fast, so you feel that it's more difficult to be concentrated. Yeah, you need some time for the mind to get used to it. Thế ra anh, tức là cái này thì chỉ cần từ từ tâm mình nó sẽ quen với nó. Cứ từ tập tâm sẽ quen. Okay. Did those who are new here today, did they also meditate together with the video? Lúc hồi nãy tại chợ ba là lúc mà mọi người xem video ấy, mọi người lúc mà sư hướng dẫn thiền, ngồi thiền thì mọi người cứ ngồi thiền chung với cái hướng dẫn, không phải chỉ xem nữa. Did you meditate at the time as I was instructing the meditation? Nghe thì từ sau bắt đầu thôi thì chưa được nghe. Bắt đầu hướng dẫn là bắt đầu thư giãn, nhưng đến đoạn chính thì chưa được nghe. Cái video đầu tiên là có hướng dẫn ngồi thiền đại tâm từ chung. Đại tâm từ chung thì hôm trước chị cũng khó ngồi. Thì hồi nãy lúc mà nghe video chị có ngồi không? Hay là chị nghe mọi người đến qua để nghe cái bài mới của cái buổi chiều ngày có của cái thư giãn sâu thì em đã không ngồi. She said like at the time, là còn hai người thì còn hai chị chưa nghe được, thì trong lúc ngồi nghe video thì cô ngồi để theo sư để hướng dẫn là
vừa nghe vừa hành thiền. Tức là cái lúc mà sư hướng dẫn là ngồi thiền chung và cách ngồi thì không nói, nhưng mà thư giãn thả lỏng từ trên đầu xuống trán xuống mắt. Đấy thì cô chưa được nghe. Okay, so it appeared that mà cả ba người là đến vào ngày đầu tiên rồi đúng không ạ? Ngày đầu tiên thì đâu. Nhưng mà chỉ không đến ngày hôm qua. Okay, so they was here on the first day night, so they wasn't here yesterday. So at the point where the video played the instruction for metta together, they skip it. So they didn't sit together. Because they know. But so they didn't meditate with the video. Yes. So next time when we play the video, we need to remind them that at the time when I'm instructing meditation, they should also meditate. Sure. Okay. So, is there anything you would like to know more? Em có hỏi gì không? No. Yeah, he was asking about this walking slowly, right? Yeah, it's you need some practice to get used to the faster pace. Anh tức là anh đi tự nhiên một thời gian, tâm anh sẽ quen với cái việc là định tâm khi mà mình đi một cách tự nhiên. Trước là mình đang chậm và bây giờ nó nhanh hơn thì chắc là phải có mất một khoảng thời gian để quen. Yeah, she said that because he used to be slow, so he just confirming what you say. He does need time to practice. Yeah, you know, like you can slow down, but it should not be too slow. It should be like somehow human-like. Tất nhiên là khi mình thiền hành thì mình cũng sẽ đi chậm hơn bình thường, nhưng mà đừng có quá chậm, hãy chậm một cái mức độ như một con người bình thường, tức là mình vẫn có thể sinh hoạt với cái tốc độ đó được, chứ khi mà quá chậm thì mình không thể sinh hoạt với cái tốc độ được. What did you do in your meditation? Hồi xưa hôm nay mình cũng thực hành theo sư dạy, tức là bây giờ là thư giãn từ đầu chân, lúc ngồi thiền và sau đó là quán bài tâm tư. Nhưng mà hôm nay thì về phần thư giãn phần cơ bụng không thể điều chỉnh. Và hôm nay như là cô ấy là suốt cả thời gian một thiền chỉ một lần đi thiền hành là cô ấy có thể là thư giãn được cái phần cơ bụng thôi, còn không hiểu sao nó không thể điều khiển được. Tức là mình cảm nhận rõ ràng là cái cơ bụng mình nó đang tăng ra mà mình không thể điều khiển được. Đây là cái thứ nhất. Cái thứ hai là nhưng mà khi cô cảm thấy căng đó thì cô có tiếp tục ở trên đó hay cô đi tiếp? Cô lại đi tiếp. Thế nhưng mà khi vẫn cảm giác mà nó vẫn cứ bị cái đó, nó bị ảnh hưởng đến mình. Thì thứ hai tức là lại đến phần đi thì sư nói là chỉ một lần là mình thư giãn thôi, sau đó mình giải tâm từ gần đến xa xong đến tất cả chúng sinh. Thế nhưng mà cô cứ suy nghĩ rằng là bản thân mình chưa thư giãn được, chưa bình tâm, làm sao mình có thể giải tâm từ đến người khác. Cho nên riêng phần cô là cô vẫn cứ ba lần, ít nhất là 3 lần, tức là thư giãn từ đầu từ chân đến đầu 3 lần. Sau đó lúc nào cũng thấy là tạm thời nó đi đúng không? Đó là đang đi đúng không? Nó đi. Okay. Đấy là cái thứ nhất, là cái thứ hai, cái thứ ba tức là cái lúc mà đi mà lúc đầu đông người ấy, rõ là mình quan sát cái tâm mình là giữa lúc mà thư giãn đi với trải tâm từ với các bước đi là nó lộn xộn, nó không được ấy, nó không được, mình tự cảm nhận là mình không, tâm mình không yên. Thế nên tôi sẽ hỏi là tôi vẫn là, và bây giờ chưa quen thì cũng không thể đi nhanh được như xưa đâu, tôi lại đi rất chậm. So when she sits, she practices relaxing the muscle from head to toe, just like you instruct. But whenever it's come to the stomach, it's very tense, and no matter what she does, it's still very tense. So she's keep it and continue. Do you remember the two young ladies? And one of them doesn't have clock. We need to give her a clock. The clock that I use.
Are you already given her the clock? Ủa nhưng mà thầy nói là người thì một người có cái đồng hồ, người không có đồng hồ. Thì anh đã đưa một cái cho một người đó và dành 2 cái cho 2 người thầy chung rồi. Một cái 2 người thầy chung đúng không? Well, he keep your clock and they use together. They share. Like that, yeah. One look at the left and one look at the right. Okay. So she continued, and it's harder when she doing the walking meditation. Walking meditation is instruct you relax from up to down, down to up once, and then start sharing metta. But she feel like she's not peaceful enough to share metta, so she goes like 3 times until she shares metta. But when she work together with a lot of people, it's very difficult for her to stay concentrated. Yeah, she will need some more time dedicated for the practice to do. Dạ, thì cái mà mình chưa có tập trung được cũng là vì mình chưa có thực tập đủ thôi, mình cứ từ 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 tâm mình nó sẽ quen, nó sẽ ngắn đúng không? Do you have any question? Dạ, câu hỏi của mình là ví dụ như là một khi cô đang suy nghĩ rằng là muốn hỏi là biết những cái khóa thiền ở đây các cô tham gia chỉ có 7 ngày, nhưng mà nó tức là rất là nhiều vấn đề là thiền thư giãn này, xong rồi thiền, xong rồi là đến ma thì lại bán tâm. Đối với những người mới như các cô đó cũng là vấn đề mới. Thứ hai nữa là có những lúc mà sư giảng này thì nó có chuyên qua hiên dịch thì các cô nghe nó không rõ, cho nên là các cô cái nhớ cái thứ tự mà cái kỹ thuật thiền thì chưa được nắm vững. Thế thì sau này khi mà mình về nhà mình, hay là bây giờ hàng ngày mình về nhà mình mới tập lại thì có thể là mình lại tập sai thì nó sẽ là cái kết quả nó không như là mong muốn, thì sẽ xử lý như thế nào? So there are a lot of them and very new to this kind of practice. So in the retreat is only six days. So and sometimes they cannot remember or hear the instruction very clear. So when after the retreat, if they want to practice at home, and what would they do if their practice is wrong? Like, is there anything to remind them about the method, the technique? Well, that what they would practice at home, I expect would be the metta practice we do every morning, and we do it every day. So there is very little opportunity for her to misunderstand. Thiền sư nói là khi mà mọi người tự thực hành tại nhà thì tại giai đoạn này thiền sư chỉ mong rằng mọi người thực hành rải tâm từ thôi, rải tâm từ từ ngày này qua ngày khác, và nếu mà chỉ rải tâm từ thì cũng không dễ để mà nhầm lẫn được, cũng không dễ thực tập sai. Any more questions? Dạ, câu hỏi. No, sao? Okay, so what did you do in meditation? Thưa sư, con cũng riêng cái thiền ngồi và thư giãn và giải tâm từ thì cũng có lúc mà con cảm thấy an lạc, nhưng mà cũng có lúc không được bình an lắm. Thì và hôm nay thì cũng hơi có lúc nó cũng hơi bị phóng tâm. Thì khi phóng tâm thì con lại biết là phóng tâm thì lại quay trở lại đấy, và lại thực hiện theo cái lời chỉ dẫn của sư. Nhưng mà riêng về cái phần mà thiền hành ấy thì hôm nay con mới là lần đầu. Ngày hôm qua con không được sư hướng dẫn, cho nên là con cũng muốn là sư hướng dẫn lại cái chỗ đi thiền hành tí cho nó rõ ra. Thì cũng hỏi các bạn tu, mà nói chung là con cũng muốn là sư hướng dẫn lại cái thiền hành một tí. Rõ. Dạ vâng, cô cho hỏi hôm qua lúc mà thiền hành là con có lúc mà thư hướng dẫn. Hôm qua con không đi. Hôm qua con không đi. During the sitting, there are times like it's not like she can be peaceful all the time. There are times that she feels that she's not peaceful, and sometimes she just want the thought. But whenever she recognizes, she just bring her mind back to the object. And but for the walking, she wasn't here yesterday.
So she's not very clear about the walking. So she wants you to instruct again, again of walking. Because she asked around. But we do have a video for it though. Yeah. We have a video for walking meditation. Okay, so we will play for you the video with the instruction. Ngày hôm qua trợ giảng của sư có quay lại cái lúc mà sư vẫn thiền hành từ đầu đến cuối luôn á, thì chắc là cô xem lại đi. Cô chưa xem cái đoạn này. Vâng, thì chút nữa bà con hỏi cô xem. Any question? Con có câu hỏi nhưng mà con có câu hỏi là ví dụ như khi mình ngồi mình thư giãn từ đầu thì có ví dụ như là mình thư giãn về những cái cơ trên đầu thì có cần phải tức là từng ở đầu chẳng hạn thì có thể phải từng phần một không, hay là cả mình cảm như thế, hoặc ở ngực chẳng hạn thì nó cả cái phần ngực như thế thì mình cả cái phần ngực, hay là từng cái phần nhỏ, tức là từng thứ tự, ví dụ thế thì con hỏi như thế. Thì hơn nữa là trong quá trình là thư giãn như thế, mình chú tâm vào thế thì mình có những lúc có những cái cảm thọ nó nổi lên, có những cái cảm thọ mình cảm thấy có những cái cảm thọ đấy thì mình có cần ghi nhận cái cảm thọ hay không, hay là mình thôi đi qua cái chỗ khác phần khác luôn. So when she relaxes, for example, the top of the head or the chest, does she have to like really specific, distinct every single part of the top of the head, or every single small part of the chest, or is an area in a whole? And plus, during the relaxation, like scanning the body, there's a lot of feelings. There are feelings that coming, like there are feelings that appearing. So should she recognize the feelings, or should she just keep it, ignore it, and then continue? So she's relaxing all those muscles in the portion according to what I have instructed. So whatever are the muscles at the top of the head, all of that she relaxes at the same time. Whatever are the muscles at the forehead, she relaxes all of those muscles in the forehead at the same time. Khi mà mình đi đến một cái phần nào đó, ví dụ như là phần đầu, thì cô sẽ thư giãn toàn bộ cùng một lúc. Cũng chán cũng vậy, tức là toàn bộ các cơ nào mà nó thuộc về, cô nghĩ là nó thuộc về chán thì cô sẽ thư giãn nó toàn bộ như vậy. And she doesn't observe feeling. She observes the nature of her muscles as pieces of flesh. So she is contemplating on the flesh as not hers, as out of control. Khi mà mình quan sát ra, khi mà mình thư giãn cơ thể là mình không có, đề mục của mình không phải là cảm thọ, mà đề mục của mình là quan sát cái cơ này, như quan sát cái bản chất thật của cái cơ, chỉ là một đống thịt thôi, và mình sẽ, nó không phải là của mình và mình không có kiểm soát nó được, tức là mình quan sát cái sự thật đó chứ không phải là quan sát cảm thọ của cơ. Is that clear? Dạ, có rõ. Câu trả lời của sư có rõ chưa? Any more questions? Con có câu hỏi nào nữa không ạ? No. So what about you? What did you do in meditation? Thưa sư, thì hôm nay con cũng thực hành theo cái lời dạy của sư, thì con cũng an định được, nhưng mà có những cái lúc mà con cũng hay bị cái tác động của những cái tiếng động ở trong phòng ấy ạ. Tiếng động của ho hoặc là tiếng động của mọi người thì làm cho con nó lại bị sao nhãng. Thì lúc mà sao nhãng đấy thì con vẫn nhớ là con đang nghĩ đến đâu rồi, thì con có tiếp tục hay là con lại phải quay lại từ đầu, và chẳng hạn như là đang bắt đầu từ đến bụng rồi thì lại bị tác động một tiếng khác, thì con vẫn nhớ là con đang đến bụng, thì con có quay lại từ trên đầu hay là con lại đi tiếp. So today, according to your instruction, she get a little bit more concentration, but she still get distracted by the sound around, like someone sneezing, someone coughing, and by that her mind is distracted. So, for example, if she's scanning from the top of the head into the abdomen, and then she distracted, so she continue from the abdomen onward, or she's gonna get back to the top of the head.
If she remembers where she was distracted, she continues. If she doesn't remember, then she goes from the beginning. Nếu mà chị nhớ thì chị đi tiếp từ cái chỗ chị nhớ, còn nếu chị không nhớ thì chị đi từ đầu. Tức là nếu chị biết được là chị bị, tức là đến bụng tự nhiên chị sao nhãng thì chị đi từ bụng tiếp. Còn nếu chị không nhớ là chị đi đến khúc nào sao nhãng thì chị đi từ đầu. Any other question? Dạ, chị có câu hỏi, chị có hỏi. Did you try to radiate the loving kindness? Chị có rải tâm từ được không ạ? Tức là chị có rải tâm từ được cho chúng sinh không? Yes. And did it work for you? Were you able to concentrate? Mà chị có cảm, tức là chị có định tâm được không? Và chị có cảm nhận được là mình có cái tâm từ cho chúng sinh? Có lúc thì có, nhưng có lúc thì cũng chưa làm được. On and off. It's like sometimes yes, sometimes no. That's good. Này, cho con hỏi là thế hàng ngày sau những cái đợt thực hành ở lớp này thì về hàng ngày thì mình cứ bất cứ công việc gì mình cũng suy nghĩ đến để mình giải tâm từ liên tục trong cả ngày ạ? Hay là chỉ có lúc mình thiền hành thiền? Em không hiểu cái khúc là bất kỳ công việc gì mình cũng phải tâm từ, tức là trong các mình hàng ngày đang làm việc hàng ngày. So after this retreat for the daily life, should she share metta in every single activity that she does, or she only share metta whenever she decided to sit down for meditation? Like during the retreat? No, after the retreat. After the retreat? If she radiates metta in all her activities, she might not have enough space in her mind to pay attention to the other things. Nếu mà mình tập trung vào rải tâm từ trong lúc mà mình làm việc đó chị, thì tâm mình nó sẽ không có làm việc. Ý là tâm mình nó không có khoảng trống để mà làm việc được, bởi vì khi đó cái tâm mình đang đặt trên đề mục và tâm từ. It's more about the attitude and wisdom. So the attitude is that all living beings, including me, may be in peace, and the wisdom that it is really possible through her own practice will allow that attitude to be true. Nó thiên về thái độ với lại cái trí tuệ mà mình có. Thì cái thái độ của mình là tất cả các chúng sinh, kể cả tôi. So the attitude is all beings, including me, is can be in peace. Thì cái thái độ là tất cả các chúng sinh, kể cả tôi, đều có thể được an vui. Còn cái trí tuệ là cái việc mà mình biết rằng mình có khả năng trải. And the wisdom is like we are able to share. The wisdom is that this is true. Và cái trí tuệ là mình tin rằng cái điều này là sự thật. Tức là mình tin rằng cái việc mà mình vừa mới nghĩ tới là tất cả các chúng sinh, kể cả tôi, đều có thể được an vui là sự thật. It is true through the experience that she has got in the past. Mình biết đó là sự thật thông qua cái kinh nghiệm hành thiền mà mình đã có được trong quá khứ. So in the past means during a meditation retreat where she was able to radiate loving kindness in meditation to all living beings. Cái kinh nghiệm trong quá khứ, thiền sư nói là cái kinh nghiệm khi ở trong một khóa thiền, chị có cảm giác là chị trải được tâm từ cho tất cả các chúng sinh. Thì từ đó chị biết rằng chị có thể làm được việc đó. Và cái thái độ là tất cả các chúng sinh, kể cả tôi, đều có thể được an vui. So now she is training herself in developing loving kindness for all living beings in meditation, and later she will use that experience as wisdom for the right attitude. Thì bây giờ có phải là mình đang thực tập mà rải tâm từ cho tất cả các chúng sinh, kể cả mình không? Thì từ đó mình sẽ có được cái tuệ giác, có được cái trí tuệ là cái kinh nghiệm của chị ở đây sẽ trở thành cái trí tuệ, cái tuệ giác cho chị lúc mà chị sau cái khóa thiền này. Clear? Any more questions? Câu hỏi ấy là thầy hỏi chị có câu hỏi nào nữa không? No. Okay. So, what about this lady? Do you have any question regarding those videos or anything you have heard from me? Cô xem video có câu hỏi không ạ? Con có bạch sư là con có cái là video thì lúc nãy là phần đầu thì con có thể hiểu được là sư dạy hôm trước là con nguyện chúng sinh và con có thể an vui. Thì vào đấy thì sau khi con xem video lại con cũng
nào mình đi trong video. Thế nhưng đến cái phần và kỹ thuật của thiền là buổi sáng hôm qua, vì là ngày hôm qua là con không có mặt ở đây và tối chiều qua con cũng không có ở đây, cho nên là con không biết về cái kỹ thuật là từ trên này xuống là từ chân này lên như nào. Đấy thì tất nhiên là con có nghe là các bạn nói thì cũng nghĩ nghe, cũng có thể làm theo được, nhưng mà vì không hiểu cụ thể, con muốn sư giảng cho phần này. So she was here yesterday. So she followed the instruction of the metta on the first day, the first night. But she wasn't here yesterday, so she doesn't know how to do the deep relax from head to toe and do the walking meditation from toe to head. So she didn't so she doesn't know how to do the walking practice, right? Yeah, both the walking and sitting, she said. So, but the sitting is the same as in the beginning of the practice. It's just that she relaxes again and again and again. When she was here the first night, she did it one time only, but otherwise she's doing it again and again and again. And in walking, she can observe, she can watch the video about walking with this lady after this meeting. Về thiền tọa thì thư giãn sâu thì lúc mà thiền tâm từ thì thiền sư có thư giãn từ đầu cho đến chân một lần, nhưng mà trong cái thư giãn sâu thì mình sẽ đi liên tục, tức là cô đi từ trên xuống dưới, sau đó cô lại đi từ trên xuống dưới, tức là mình cứ thư giãn liên tục từ trên xuống dưới cho đến hết thời thiền. Còn về thiền hành thì chút nữa sau cái buổi truyền pháp này thì cô với lại chị người là cô đây sẽ xem chung cái video về thiền hành. So does this? Do you have any question regarding the? But you are not new, right? Are you? Chị là chị cũng không đến ngày hôm qua đúng không? Chị đến ngày buổi tối đầu tiên. Không phải sư. Chị đến được buổi chiều đầu tiên và chiều hôm qua, còn sáng hôm qua và tối hôm qua không đến được. Buổi chiều đầu tiên và buổi chiều hôm qua. Và hôm qua buổi tối đầu tiên là buổi chiều hôm qua. Chiều hôm qua là chị ở từ mấy giờ đến giờ? Đến hết. Tức là chị qua xong phần, tức là chị ngồi xong thiền hành rồi đúng không? Chiều hôm qua thì nghe thiền hành hướng dẫn thiền. Rồi còn có truyền pháp không? Không. Là không truyền pháp. Và chị về lúc mấy giờ chị? Về lúc 3:30 em. 3:30. So she was here on the first night, and then she was here for yesterday afternoon until 3:30. So she got through the walking meditation. Yeah, but not interviewing it. Okay. So, do you have any question about anything what I've said so far? Chị có thắc mắc gì về bất kỳ điều gì mà thiền sư đã, tức là chị nghe thiền sư dạy từ con thì chỉ có một câu hỏi nhỏ thôi, nhưng mà cái buổi đầu tiên thì là có được một cái kinh nghiệm cho bản thân mình trong cái việc giải tương từ, tức là nó qua cái câu chuyện của gia đình luôn. Tức là khi mà buổi đầu tiên buổi tối đi về thì là về muộn quá thì bị chồng và ông ấy rất là giận, tại vì 3 đứa con ở nhà tự lo, rất là giận, thì là ông ấy dọa là nếu tiếp tục đi nữa thì sẽ giết. Đại khái là thế, thì là con cũng có sân, tức là con cũng có nổi sân lên, nhưng mà sau đấy thì là con thư giãn, tức là khi nghe được thiền sư nói về cái việc mà mình giải tâm từ là mình không phải là nguyện cho mình bình an, mà mình nguyện cho cái sự bình an. Thì sau đấy thì con có trao đổi nhắn tin bằng theo cái cách đó, tức là nguyện cho chồng mình. Thì sang ngày hôm sau thì anh ấy xuôi, và con hiểu ra được một cái thực tế như vậy. So she got the experience from the metta on the first day. So she got home late on that day. So her husband is really angry and said that he's going to kill her if she continues. Then at first she had aversion and she's very angry toward her husband. Then she relaxed and she remembered that
in the metta, it's not like we wish for ourselves to be peaceful, but we wish for being to be peaceful. So she started talking to him, like by texting, by messaging, and with that kind of attitude of wish that he can be peaceful, be in peace. And the next morning he's like changing attitude. So what did you say? Okay, I will not kill you. Xong rồi chồng chị nói gì? Vậy thì con nói chưa hết. Tức là khi mà sau cái sự việc hôm qua thì con hiểu ra được rằng là tại vì mình trước đó mình đã làm cho chồng mình sợ. Và con có nói ở trên Facebook hoặc là thỉnh thoảng thể hiện rằng là mình mong muốn có một cái ý định là một cái xuất gia. Thì là có lẽ là vì cái nỗi sợ đấy cho nên là chồng cấm cái việc đi chùa. Thì sau đấy thì mình giải tâm từ thì mình hiểu ra rằng là mình cần phải thương chồng mình, chứ mình không phải là bằng cái cách dọa dẫm như vậy nữa. Thì sau đấy thì mình trong cái nhắn tin thì mình thể hiện được cái việc mà giải thích rằng là rõ mình đi cái khóa tu này là để cho mang lại cái sự hạnh phúc cho gia đình, tức là cái tình cảm vợ chồng hay là cái hạnh phúc gia đình tốt hơn. Thì là từ đấy thì là con là chồng không có thái độ cấm đoán nữa, rất là vui vẻ, vui vẻ bình thường chứ. So because she threatened her husband that she would ordain. So her husband is kind of scared. What is it? Scared. Nước mật ong. Mật ong pha với cả nước ấm. Honey water. Honey with water, right? Yeah, with water, warm water. So her husband is scared of, like whenever she go to retreat, he afraid that she's gonna be gone forever. So he's scared. So she basically understand his fearsome, and she explained to him that she coming here learning metta to be able to improve the relationship between them, and by that he become assured and he become okay, go. So he allowed her to come again. Yeah. That's why she's here. That's nice. So, do you have any more questions? Chị có câu hỏi con chỉ có một cái câu hỏi nhỏ là khi thiền hành thì con bị một cái chứng thắt chân. Thì đi được một lúc thôi, khoảng tầm 5 phút thì sẽ rất là đau. Thì con nên tiếp tục cố gắng và đi và theo dõi cái cơn đau và mình tập thư giãn, và vừa theo dõi cơn đau vừa tập thư giãn, hay là mình sẽ dừng lại. Thì là hai cái buổi tập thiền hành thì con đều phải dừng giữa chừng, không tiếp tục được cái chân đau. So her leg is painful. So during the walking it's very painful. So whenever it's painful, what should she do? Like she should stop. How is the leg painful during walking? Chị đau khúc, chị đau như thế nào mà đau chỗ nào? Đau ở đùi, đầu gối. Thigh and knee. Why are they painful? Did she have an injury in the past? Chị có vấn đề ở chỗ đó không? It's a disease, yeah. She has problem with her thigh and her knee. So it made her painful to the extent that she couldn't continue walking. Like she had to stop in the middle of the walking meditation. And what did she do? Khi mà chị dừng lại, chị làm gì ạ? Khi mà con dừng lại thì con lẽ con đi ra ngoài, đi ra khỏi để thiền định. She just left the meditation hall for a little bit. Like after she was painful and she couldn't continue working together with everyone, she just left the meditation hall. So she can take 15 minutes walking and 15 minutes sitting on a chair,
and then the 30 minutes she would be sitting on the ground. Is the leg painful when she's sitting on the ground? Khi chị ngồi thiền trên mặt, ngồi thiền như này thì chị có bị đau. Đúng. That's great. So would it be okay, like 30 minutes sitting on the ground, 15 minutes walking, 15 minutes walking and sitting on the chair? Vậy là chị chia ra như tức là 15 phút đi thiền hành, 15 phút ngồi thiền trên ghế và 30 phút ngồi thiền dưới mặt đất. Tức là 30 phút ngồi thiền dưới mặt đất thì vẫn chung. Còn nửa tiếng mọi người đi thiền hành thì chỉ đi thiền hành 15 phút, rồi sau đó đau chân thì ngồi thiền 15 phút trên ghế. You can keep a chair at one of the two ends of your walking path, and when you feel uncomfortable, you simply sit on it. Chỉ có thể để cái ghế ở một trong hai đầu đi thiền hành ấy, thì cứ cảm thấy khó chịu mình cứ ngồi xuống. Yeah, and if somebody tells you that you should be walking, just say that the teacher told you that you can sit. Còn nếu ai mà hỏi, tức là nếu có người nào nhắc là đi thiền hành thì chị nói là đây là tham vấn thiền sư rồi, thiền sư. Do you have any other question? Chưa sắp xếp được công việc gia đình thì có đứa bé ở nhà 3 tuổi về đón con đến giờ thì xin thầy sân cho con về được không? She asked if she can leave right now because her son is 3 years old. Yeah. Thế đi. So should they start watching the walking meditation? Excuse me? Chị ơi. Are you coming here tomorrow or the other days? Mai chị có tới không ạ? Mai chị này con không tới đâu. Không tới được đúng không? Nhưng mà sẽ cố gắng trong chắc chỉ khoảng vài tiếng gì đó để đến được trong buổi sáng và buổi chiều. Maybe she can squeeze in a couple hours in the morning or in the afternoon, but tomorrow Sunday so it's very hard for her. What about Monday, Tuesday? Thứ hai, thứ ba ạ. Thứ hai, thứ ba được ạ. Chứ sau buổi tối thì không đi được ạ. Monday and Tuesday until around this time. Would you like to take your husband also? Chị có thể làm chồng đấy. Rất là khó. It's difficult. Okay. I think the practice which we did together at night, the first night, is the best thing she can practice every day in the morning and in the evening to preserve her peace and peace in her environment, not just her family. Thì tôi nghĩ là cái phương pháp ngồi thiền mà lại tương tự mình làm buổi sáng chung với nhau ấy, thì chị nên làm vào buổi sáng và buổi tối để hoạt động trước tiên là giữ cho mình cái sự bình an, rồi giữ cho cái không gian xung quanh mình được bình an. So, are you new here or have you been here before? They done, so can you start watching the walking meditation like these two ladies, so that after that they can join and have time to practice the same, or just like after the interview. I don't know. I think it's better if they're all here, and then then some of them will go upstairs, some of them will go watching walking. Chị ơi, chị mới đến hay là chị đến mấy bữa rồi? Con có mặt buổi tối hôm đầu tiên, vì đây là ngày hôm qua từ sáng cho đến là 3 rưỡi chiều. Rồi hôm nay thì cũng từ sáng rồi. Tức là hôm qua chị có không trình pháp thôi đúng không ạ? Yeah, she was here yesterday until 3:30, so like not interviewing, but she was here all the way from the morning until 3:30. So not new. And she was here the first night too. So she heard the walking practice instruction also. Tức là chị đã nghe thiền hành thiền tọa là đúng. Yeah. So do you have any question about the practice?
Chị có hỏi gì về thực tập? Đây là lần đầu tiên con tham gia một khóa thiền và những trải nghiệm như ngày đầu tiên thì cứ ngồi là buồn ngủ không thể cưỡng lại nổi, nhưng mà đến ngày hôm nay thì khá hơn rất nhiều. Ngày hôm nay thì gần như là không buồn ngủ, đây là lúc ngồi thế nhưng mà về tâm thì mình cũng chưa có tĩnh được nhiều ấy. Cũng có trải tâm từ, nhưng mà cái khoảng thời gian khi mà ngồi thì chắc là chỉ được khoảng 5-7 phút thôi, còn khi mà thiền hành thì khá hơn một chút là được khoảng 10-15 phút. Còn lại thì trong thời gian giờ này cũng có nhiều việc ấy, khiến mình suy nghĩ nên thành ra là tâm trạng là cũng bất an. So on the first night is very bad, like she feels drowsy all the time. But since the second day it started getting better, she almost like not sleepy at all. She can share metta for 7 minutes, around 7 minutes, and in the walking about 10 to 15 minutes. Sharing metta. But does she have any question? Vậy chỉ có câu hỏi không ạ? Vậy cũng có một số câu hỏi thì cũng đã hỏi rồi, nhưng mà có một cái là ví dụ như là khi mà lúc mà thiền hành ấy, lúc mà đi như ngày đầu tiên thì cả mình cứ chú trọng là mình cứ nghĩ đến là gót chân, bắp bàn chân rồi các thứ. Nhưng mà như lúc này thì mình nghĩ đến nó, thì nhưng mà khi mình bước đi mình cảm giác như là thì nó xuyên suốt, nó từ dưới lên trên từ dưới lên trên, thế là rồi mình cứ đi theo cái nhịp từng bước như thế, thì như thế là đã có được đúng không? Cái nhịp của từng bước là sao? Có nghĩa là như hôm qua thì mình từng bước có khi là để từ chân cho đến đầu là mấy bước, nhưng hôm nay thì là mình tức là nó cứ tự nhiên nó cứ chạy đi này, tức là cứ bước là nó cứ, và cái nhịp bước của chị với lại cái tốc độ chạy nó có giống nhau và giống nhau. So tức là đi thiền hành. So for the first day she practiced, it take a couple steps. Okay, when she when she pay attention to part of the body in order, then it kind of slow, and it take a couple steps until she go all the way up from toe all the way up to head. But starting today, it feels more like a flow, and the flow of the feeling, the part like she just run like scaling from the toe to head, and that flow is in the same according. It going according with her step, like with one step and it's one flow, and the other step and another flow. That's nice. Does she have any questions? Cái câu hỏi chị này tức là có được không? Vẫn có câu hỏi. Không, tức là chị tả cái kinh nghiệm đó thì cái câu hỏi chị là làm như vậy có được không? Is that okay to you? So you mean like it feels that it goes smoothly, right? Yeah, it goes smoothly and quick. Là được chị. Còn hai câu hỏi nữa. Câu thứ nhất là khi mà giải tấn tử ấy, thì ngoài cái việc là mình cầu sự an lành cho mình ra thì mình có thể cầu những thứ khác được không? Ví dụ như là không ví dụ như là những cầu cho mọi người khi tham gia giao thông bình an và không gặp những trở ngại gì đó, ví dụ như thế. So when sharing metta, beside like, may I be in peace only, she wish for other things as well. For example, may those who in traffic be in peace. No, please follow my instruction to the word. Vâng, nhà đó là không, cứ làm theo đúng như những gì Trần Thư nói. Thực ra câu hỏi hai nữa là mình trải tâm từ với đối tượng nhất định ấy, thì là mình sẽ làm theo những bước như thế nào? Trải tâm từ với đối tượng nhất định, và ví dụ như chị trải tâm từ cho bố hoặc mẹ gì đấy, cho gia đình mình hoặc là những người thân. You can make variations when you meditate at home, like in the morning, in the evening. But during the retreat, it's very important that you follow my instruction precisely.
So at home she can do. She can do whatever she wants. Dạ. Người nói là ở nhà thì chị làm sao cũng được, còn ở trong khóa thiền thì cứ làm theo đúng như lời thầy sư dạy. So she asked like how can she share metta to a specific person? For example, like family members and. How many? I mean, just example. It's not like a specific person for like mother, father, or What was her question? how can she share metta for a specific person? Mm-hmm. What is the instruction? What is the to do it? But this would be only for her practice at home, right? Ý là lúc ở nhà, tức là ngoài cái chỉ là, yeah. How can she do it? So first she needs to develop that kind of positive feeling which she feels wants to share with that person. And a very good way to get it is relaxation. Đầu tiên trước khi chị trả tâm từ cho một nhân vật nào đó thì đầu tiên là bản thân mình phải có thực sự bình an, tức là mình phải có một sự bình an đủ để mình cảm thấy tôi muốn chia sẻ cái sự bình an này cho người khác, thì chị sẽ có được cái sự bình an đó thông qua thực tập thư giãn sâu. So then when she has relaxed again and again and again, and she really feels peaceful, happy, joyful, then she can think of the person's body and mind. Và sau khi mình thư giãn sâu một vài lần mà mình cảm thấy bình an rồi, thì mình có thể hướng đến đối tượng đó, hướng đến thân và tâm của đối tượng đó. Do not think of the person's face, character or experience with them. Có ba thứ chị không có nghĩ hướng tâm về, tức là mặt của người đó, tính cách của người đó và những kỷ niệm của chị với người đó. Just allow their body and mind to be influenced by your will of peace. Hãy để cho thân và tâm của người đó được đắm chìm hay là được hưởng cái sự bình an từ chị tỏa ra. Does that make sense to you? Ý là cái đó là chị dẫn chị thấy nó có rõ ràng. Cách thức em nhưng như lúc nãy mình có sớm một chút thì có nghe thấy là chia cái quá hướng dẫn mỗi người năm khác. So she asked more about like your instruction earlier for the other group, like divide by 5 by 5, divide by chunk. How does she know I Yeah, did she that? was here like. I was here. She was in the book. No, that instruction. The problem is that when I give this instruction, the yogis will need to be extremely fast in their practice, and they will need to dedicate it a long time. So I don't want to give it to you because I see you too late, and also I cannot be sure that you will progress as fast as those yogis. So I will teach you more leisurely. Those yogis will have it very quick. So I will always expect from them to have higher level. I will always push them higher, which has advantages. It has benefits, but it has a lot of drawbacks as well. So for you, it's a fantastic opportunity to develop your peace, to develop your wisdom leisurely. For them, it's a fantastic opportunity to see if they are ready for complicated and very high level practice. Thì cái hướng dẫn mà ngài cho ngài đưa sư đưa cho cái ngọc nhóm trước thì nó hơi phức tạp, và sư sẽ xem là cái sự thực tập của mình nó có đủ để mà mình tiếp nhận những cái lời, tức là những cái hướng dẫn nó phức tạp hơn chưa. Tại vì những cái hướng dẫn phức tạp thì tất nhiên là nó có nhiều lợi ích, nhưng mà đồng thời nó cũng sẽ có nhiều bất lợi nếu mà bản thân mình chưa có đủ để mình nhận nó.
Thành ra là sư muốn mình cứ từ từ cứ thư giãn trước, thả lỏng trước. Còn cái mà chị nói tới thì nó sẽ, tức là cái sự thực tập nó sẽ rất là khắc, nó sẽ rất là chặt. It's actually very risky, this decision I have made, because they may be like trying, to get the first 5 people, like the first day and second day, and if they don't get them, they will get nowhere. I will immediately skip to observing the body and mind, and at that time they will have nothing, because there are 16 levels in the metta practice, and that means the 5, the 15 people, and the 16th is for all living beings. And if you do not do all 16 levels, then it's just a loss of time, because the main purpose of this is to understand that all living beings are exactly the same. So I already expect that most of them will try to get higher level, but I will have to cut off their practice in the middle or in the beginning, so that they get chance to learn observing body and mind. Thì cái quyết định là tức là quan sát như tức là cái nhóm trước thì nó cũng như là nó có lợi ích, nhưng mà đồng thời nó cũng có nguy hiểm một cái đoạn là tâm từ nó sẽ có tổng cộng là 16 cái bước. Thì bước cuối cùng là chia sẻ tâm từ cho tất cả các chúng sinh, bởi vì mục đích của lời tâm từ là để hiểu rằng mình và các chúng sinh là đồng đẳng với nhau và đều đáng được thương yêu như nhau. Thành ra khi mà mọi người thực tập, tức là lịch của mình là ngày hôm nay là tâm từ, ngày mai là thân, thì nếu mà những người mà quan sát như là chỉ muốn là quan sát 5 người xong rồi 5 người ấy, mà họ không đi được hết đến 16 thì thầy cũng sẽ phải cắt ngay giữa chừng để họ tiếp tục chuyển qua thân như là tất cả những mọi người ở đây. Thành ra nếu mà làm như vậy thì họ sẽ được nhưng họ cũng sẽ mất, tức là cái thời gian mà họ bỏ cho 5 cái người này, và kể cả có khi họ được 7 người, được 8 người, được 9 người, thì họ không có đến cái bước thứ 16 thì coi như là họ cũng tức là bắt trở về cái vị trí mà mọi người đang ở bây giờ. Thành ra cái việc thực tập theo như vậy nó cũng là kiểu như nó cũng là một chút đánh cược, thôi là một chút đánh cược. So for you, this is a great opportunity really to enjoy the retreat and really develop your peace. And for them, if they are lucky, they will be able to understand the ultimate equanimity, the ultimate sameness of all living beings. But if they're not lucky, they will have a nice time, but but they will be just cut in the middle. Nên là với mọi người thì bên đây là một cơ hội tốt để mình làm cho để mình phát triển cái sự bình an cho mình mà sâu sắc và mạnh nhất có thể. Với họ, với những người thực tập một cái sự hướng dẫn khác, thì nếu họ may mắn thì họ sẽ đi được xong, tức là họ sẽ trải qua được các bậc của tâm từ, thì họ sẽ hiểu được cái việc là các chúng sinh đồng đẳng với nhau, tức là họ sẽ cảm nhận được điều đó. Nhưng mà nếu không may mắn thì coi như là họ cũng chỉ có là một thời gian hành thiền thì cũng thấy thoải mái thôi, chứ không có. Then on Tuesday they will have opportunity to do the 16 levels, which commonly take 1 month or more for yogis to get through. They will have for that 3 days. Not even 3 days, right? And tomorrow is body. Yeah, but including today. That's okay. Today they have quite a number of hours to work. So they will have 3 days. That what usually people need like 1 to 4 weeks, like complete 1 to 4 weeks, 8 to 10 hours meditating every day. They have 3 days meditating around 5-6 hours, if they're lucky. And so if they can get through, it's nice. But if they cannot, it's a nice time, but they will not be able to get it to the end. And then on Tuesday and Wednesday, I will teach all of you the same instruction. On Tuesday, I will instruct all of you
observing the body, and on Wednesday observing the mind. Yeah, I have changed the plan I told you previously because of the people who are very successful. Và như vậy thì tức là để qua được 16 cái tầng của thiền, cái bước của thiền tâm từ thì thường là các thiền sinh sẽ mất từ 1 đến 6 tuần. Tức là người nào nhanh thì cũng mất 1 tuần, người nào chậm thì mất 6 tuần. Và đó là trong một khóa thiền tích cực, tức là trong 6 tuần đó là mỗi ngày ngồi thiền phải, tức là mỗi ngày thiền tập thôi là đã, em nhớ 10 tiếng, tức là 8 đến 10 tiếng, ít nhất là 8 đến 10 tiếng, ít nhất 8 tiếng, nhiều là 12 tiếng liên tục trong vòng 1 đến 6 tuần. Thì ở đây thì những người đó họ có 3 ngày, nên là nếu họ may mắn thì họ đi qua được thì tốt, nhưng mà đó là trong trường hợp may mắn. Còn qua đến ngày thứ 3 thì tất cả mọi người cũng sẽ lại quay trở về quan sát thân, tức là thiền sư sẽ dạy quan sát thân, và ngày thứ 4 thì quan sát tâm, tức là lúc đó thì mọi người lại sẽ học một cái giáo trình như nhau. Yeah. So on Tuesday, Wednesday, all of you will get the same instruction. Nên là vào thứ 3, thứ 4 thì mọi người sẽ quay về quan sát tâm, quan sát thân, quan sát tâm. Now I think this is anyway good for you, that you can enjoy your time relaxing, practicing loving kindness practice, because that will establish you for the practice which you will do every day. What they do is it is not actually establishing them in the daily practice, it is taking them to a higher levels of meditative experience. Although they can later use those higher levels in their daily life. Nên là cái mà mọi người đang thực tập bây giờ là cái mà mọi người sẽ thực tập, sẽ giữ cho đến cả, tức là trong mọi ngày luôn, tức là trong những ngày về sau. Còn cái mà mọi người đang thực tập ở trên lầu thì nó không phải là cái mà mình sẽ thực tập mỗi ngày, tức là mình chỉ đi qua nó một lần thôi, tức là chỉ đi qua nó một lần thôi. Còn mỗi ngày thì mình sẽ thực tập lại tâm từ cho chúng sinh. Thành ra those of them who will be cut in the middle or in the beginning, they will not be able to use this experience anywhere, because if it is not complete, you cannot use it for anything. Nên là kể cả mình thực tập mà mình đến giữa, mà mình bị cắt ở ngay ở giữa thì mình cũng không có sử dụng nó cho cái gì được. Tức là coi như là về mo. Do you have any more questions? That's okay. So what about the lady? What did you do in your meditation practice? Thực sự tức là con trước khi đến cái khóa thiền này thì con cũng có bị ốm, thế nên là trong thời thiền như hôm qua hôm nay thì khi mà cảm nhận ở bên trong mình để có cái sự bình an thực sự, cái sự là thoải mái, tĩnh lặng, bình an gì đó để mình có thể giải thì chỉ thấy mệt, không ngủ ấy. Thế nên là chắc là cái đấy nó cũng không, tuy nhiên nhá, thì đấy là cái cảm giác của chị thôi, còn chị cũng vẫn cứ theo những cái mà sư hướng dẫn. Nhưng mà khi theo như thế thì nó mang tính rất là hình thức, bởi vì thực ra là mình cũng chẳng thấy an gì cả, mà mình cứ suốt ngày là mong cho tôi được an bình, xong vân vân lại giải cho chúng sinh ấy. Tức là mình cứ làm thôi, bởi vì là mình đến đây để học và mình sẽ làm theo, nhưng mà thực sự thì chẳng có. So she just got better from a sickness. So from yesterday and today, chị nói là hôm qua chị có buồn ngủ hay mệt? Hôm qua chị cũng bị buồn ngủ. Hôm nay nói với em hôm nay thì tức là khi mà mệt thì chị cũng hay buồn ngủ. Okay. So she got a little bit drowsiness during meditation yesterday and today, and so whenever she want peace, like whenever she's supposed to have peace and share it to beings, she couldn't really feel it, even though she followed the instruction of saying, may I be in peace, may all beings in this whole be in peace, but she felt like it's not legit, like it's not really there. The peaceful is not really there, but she have to share it anyway, so it's feel kind of weird. That's okay.
just continue like that. Không sao đâu chị, chỉ cứ tiếp tục đi. You need time for the mind to get used to the environment, the setting, the practice, the instruction. Don't worry at all. This will most probably get better and better with time. Nó không có sao hết, tức là tâm mình cần có thời gian để làm quen với môi trường, làm quen với sự thực hành, làm quen với người hướng dẫn. Nên là chỉ đơn giản là tâm mình cần thêm một chút thời gian. Most importantly, see if you can enjoy anything about the practice. Is there any peace or happiness or anything you appreciate? Nên là mình thử xem mình có tận hưởng được cái gì trong cái quá trình mình thiền tập không, tức là mình có hỷ, có lạc hay là có an, tức là bất kỳ một cái gì mà mình cảm thấy mình thích thú, tức là mình tận hưởng nó, mình cảm thấy mình biết ơn nó, thì xem mình có những cái đó. Okay. Any more questions? Câu hỏi. So, Chị Hiền. your lady, did you see the doctor? Tôi đi bệnh viện chưa? Vâng, thưa sư là hôm nay con ngồi hành thiền thì con mặc kệ nó. She ignored the pain today. She ignored the pain today. Okay. So, what are you going to do? What do you mean by what are you doing? So, are you going to apply or not? Apply what? You don't know what happened to her yesterday? I don't know, but she shouldn't apply anything. She should go and remove the teeth. Of course, but she needs to apply for the meeting with the doctor. Like book. Con có hẹn buổi ngày mai ạ. She will book tomorrow. She will book tomorrow. Nhà bác sĩ thì là hẹn là sáng 2 thôi. But the doctor said like Vì mai con là chủ nhật. She has already booked. Yeah. That's good. That's good. And she's coming tomorrow early morning. Yes, she's coming tomorrow, but the operation is on Monday morning. On Monday. Tomorrow is Sunday. And So no one's working. Yeah, I understand. It's closed. Good. So, what did you do in your meditation? Khi mà con mặc kệ cái răng đau ấy, con bảo đấy là việc của nó ấy. Cái răng kệ cái răng nha, con lại an lạc bình thường. When she ignored it and just let it be, just let it be, then she can feel happy and peaceful. Did she take some painkiller today also? Có uống thuốc giảm đau con không uống đâu. So it's not so serious? Có đau lắm không? Nó đau nghiêm trọng đau. Đau nhất là vào buổi đêm thôi. Buổi đêm khi mà mình ngủ. It's getting really bad at night only. Alright. So do you have any questions? Có câu hỏi gì cho lúc thực hành không? Con muốn hỏi là nếu mà khi con được hành thiền ở nhà ấy, thì khi mà cái cơn buồn ngủ nó đến ấy, thì con có nên là ngồi như thế ngủ luôn hay là con So when she practiced at home and the drought and she feels sleepy, should she just sleep in like just let it like sleep in the sitting posture or she goes back? Yes, sleep in the posture. Any other question? Thứ hai nữa là con hỏi là khi mà con thư giãn phần trên xong rồi đến cái phần dưới thì cái phần trên phần trán này nó lại hơi bị căng thẳng một chút ấy, trán nó lại hơi căng ra thì con phải làm thế nào? So as she going scanning from head to toe, and when she going to the lower part of the body, then she can feel that the forehead is tense again. What should she do? No problem. Just let it be tense. Just let it be tense and continue like that. Cứ kệ nó và mình cứ đi tiếp cái chương trình của mình. Tức là chị đi từ từ xuống đúng không? Ngồi trán đúng không? Kệ nó căng. Rồi chị đi đến đâu thì chị cứ đi tiếp. Do not expect you will be relaxed all the time. Đừng có mong cầu là mình lúc nào cũng thư giãn. Tức là đừng có mong cầu là các cơ của mình lúc nào cũng thư giãn. Any more questions? Alright. So, what about this lady? Did you see the walking practice in the videos? Nếu chị có xem cái video đi thiền hành chưa? Nó còn chưa xem đến. Mới tôi đến đoạn mà
giãn, bắt đầu thầy dạy vào đoạn thư giãn chính của cái phần của ngày hôm qua là bắt đầu thư giãn như thế nào, bắt đầu thầy ngăn chán lên không, bắt đầu thư giãn ra thì bắt đầu dừng một đoạn nữa thì gần vào những đoạn chính thì chưa được xem, cũng như cái đoạn thiền hành cũng chưa được xem. Not yet only, no, like not at all the walking, the sitting only like part. Has she been here for any meditation with me upstairs? The first night. The first night? Ah, that's good. So, do you have any question about the practice? Chỉ câu hỏi không ạ? No question? Okay. So what about the gentleman? Did you enjoy meditation? Bác hành thiền có thấy vui không? Con thưa thầy là con tuổi con đã cao rồi, nhưng mà con cũng có cái xu hướng học thiền. Trước thì con học trong sách vở, mà qua con cũng có theo nhiều khóa ở đây để các thầy giảng, thầy Viên Mai, các thầy giảng, nói chung là thầy nào làm thì cũng tốt cả. Nhưng mà con thấy là hôm qua con đi được, hôm nay con đi, con thấy là cũng như là một số các vị ở đây cũng phát biểu là thầy cái phương pháp của thầy đi thì dễ hiểu, mà con thấy cái cảm con người con đúng là hiện nay là hơi ốm đấy, tức là nó thời tiết ở đợt này là 78 rồi. Thế nhưng mà con cảm thấy cũng nhẹ nhàng. Còn một số cái phương pháp mà thiền thì nói chung là con lại đi kết hợp với cả dưỡng sinh, nhưng mà đôi khi dưỡng sinh thì cũng không thể là cứng nhắc được, đôi khi cũng phải phá lệ. Thế nhưng mà còn cái phương pháp mà theo con thì đi theo cái đạo Phật thì con chỉ có nghĩ những cái mỗi cái món sát sinh như là quan trọng nhất, là làm những con người ta cái tâm tĩnh. Okay, please wait. He's 78 already. Yes. And he had the intention of studying, of learning, practicing meditation. So he heard a lot of teacher already from Burmese teaching about meditation, and like coming here and he hear people saying, and he himself can feel that the technique that you taught is leisure, is enjoyable, and is able to do. It's not that difficult to do. And like today he's a little bit sick, but he can still feel enjoyable feeling. That's good. And in his opinion, Buddhism is the first precept is the most important, like not killing. Because by that, then the mind is very still, and at that part you stop. Yeah, but for example, if you drink alcohol, then sometimes you may not be able to prevent yourself from killing. Dạ, thì thực sự cũng có trả lời lại là ví dụ như khi tức là bác nói là giới đầu tiên là giới quan trọng nhất là không sát sinh, nhưng mà khi mà mình uống rượu thì nhiều khi chính việc uống rượu lại làm cho mình không có ngăn được cái việc mình giết hại, thành ra ý ngài là thật ra thì giới nào cũng nên giữ. In fact, if you steal, if you commit adultery, if you tell a lie, then you may be forced to a situation where you cannot avoid killing. Và cũng như vậy, khi mà mình ăn cắp hoặc là mình nói dối hoặc là mình tà dâm thì những cái hành động đấy đôi khi sẽ đẩy mình đến một tình huống mà mình bắt buộc phải giết chắc. So all of the five should be always followed together. Nên là năm giới là luôn luôn là được giữ cùng nhau. Vâng, đúng rồi. Người con chỉ dám nói lắm, đặng gọi là con đi theo đạo Phật. Con thấy tất cả mấy con gọi là gái cờ bạc, chè với sát sinh những cái thứ là tuyệt đối là trừ luôn. Bởi vì nếu mà mình làm thế là không bảo là con cái, mà thứ nhất là con cũng nghe cái sách nào người ta bảo là thuốc thì không bằng tập, thuốc thì không bằng ăn không bằng tập không bằng tâm, cuối cùng cái tâm là phải xả. Anh bỏ hết rồi. Thế còn là con không ngồi kiếp già, con ngồi bán kiếp. Nhưng mà thôi cứ kệ nó đấy, đồng hành đấy. Cảm ơn.
Okay. He only says short because he's a Buddhist follower. He's a follower of the Buddha, Buddhist. Không mua được cái giá mua được. And he agreed that he shouldn't Căn bản mua được cái giá. break any one of the 5% so that he can, like people shouldn't break the 5% in order to teach their kids and teach other people, the people around. And plus, he agreed that medicine is not as good at eating, and eating is not as good at practicing, and practicing is not as good as the mind. So at the end, the mind is the thing that. Excuse me, sir. Can he please call my? Anh gọi Mai. So in the end, the mind is the most important. Có thắc mắc gì về việc không? Không. So, does he have any question about his practice? Did he say it? I have no question about the practice. No, because someone asked him whether he has a question for you, and he said no. So, is he happy with the practice that he's practicing here? Nói chung thực tập tôi có thấy vui không? Ở đây Nói chung là tôi thì báo cáo với lại thầy là ngày trước tôi làm việc với Nga, với Đức, cho nên tôi thấy người Âu thì nó dễ giải quyết, còn tôi không phải là đi kiếm Trung là cái Nga nó đấy là khó chơi lắm. Chung là thầy giảng dễ hiểu. Okay. He used to work with Russian and Germany. So to him, like Western people is easy to deal with. But yeah, that's what he said. Like Western people is easy to deal with. So what you say is easy to follow. That's nice. Có thể là bé là tôi có được pháp văn, tôi cũng tuy là thực trong pháp mà có độ của mình nhưng mà đơn giản và lớn thì tôi lại tiếp xúc với người Nga, cho nên là tôi cũng tiếp xúc với Âu nhiều hơn. Còn cái ông Trung Quốc thì tôi nó He doesn't play to China. He doesn't play to China. So now, as you meditate on the relaxing and loving kindness, you will put more emphasis on yourself. So you will observe whether you are peaceful, and only when you are peaceful you will start to radiate the loving kindness more and more, and then to all living beings. If you are not peaceful, you go back to the relaxation. Nên là khi chú ngồi thiền thì chú xem là mình có bình an không. Nếu mà sau khi thư giãn có bình an thì mình chia sẻ cái sự bình an đó. Còn nếu mình không thấy bình an thì mình lại phần phải thư giãn. No, this is for all. Ai cho tất cả mọi người. Ông chia cho tất cả. Tức là nếu nếu các ông đến mọi người thấy bình an. Sư lệnh rất là chỉ có cái là mình nên cố gắng và thực hiện. Tức là nếu mọi người thấy bình an thì mọi người chia sẻ cái sự bình an đó cho chúng sinh. Còn khi đó mình không còn cảm thấy bình an thì mình lại quay lại thư giãn, có sự bình an. She had another question. Yes. Câu hỏi một câu thứ nhất là nếu ở nhà mà những con mà cái diện tích mà nó hẹp ấy, thì nếu mà muốn đi thiền hành thì sẽ xử lý thế nào? Đây là câu hỏi thứ nhất. Câu hỏi thứ hai tức là ví dụ như bản thân của cô đấy, tức là ở nhà thì chưa khóa thiền nào, nhưng mà ở nhà thì thường xuyên là cô cũng nghe giảng, cô thấy là cũng kinh giảng những từ và lại con từ cũng như là sư dạy ở đây, tức là từ gần đến xa của tất cả chúng sinh. Thế thì bây giờ có em học cái phần này để trước khi mà mình giảng con từ thì ngồi thiền thư giãn để làm buông lỏng thân rồi đấy, thì đó chắc là thực hành cả hai cái đó đều được. Còn cái lợi trước đây khi cô chưa qua thiền ấy, cô lại thẳng thì tức là cô đọc kinh giải tâm từ, trong cái phần mà gọi là hồi hướng ấy, quán tưởng ấy, thì cô cũng có nghĩ đến tức là giải tâm từ, tức là nghĩ đến các chúng sinh, cầu cho bản thân mình được an vui, xong rồi cầu cho đến chúng sinh trong gia đình mình, xong rồi đến sản xóm mình, rồi cứ giải rộng lên sư dạy đấy. Bây giờ nếu mà giả sử không thực hành được cái thiền như đây thì cứ tiếp tục như thế thì là có tốt không? Thế nên là được. Tức là thực hành tiếp cái việc là đọc kinh đại tâm từ xong rồi lại cho chúng sinh ấy. Tức là phần hồi hướng ấy. So
the area of the house of her house is small, so how can she do the walking meditation? Can we talk about these things at the end of the meditation retreat? Okay. On Wednesday. Okay. Cái vụ diện tích nhà thì để đến cuối khóa thiền tôi sẽ giải thích. Tức là cái việc mà nhà cô nhỏ á, thì để đến cuối khóa thiền tôi sẽ trả lời. So the second question is she before learning how to relax and stuff and doing the metta, she used to chanting at home the metta sutta. And with the metta sutta, it started like extending the loving kindness to beings. And so, should she continue it? She can do that at home, not here. Vâng, được. Đó là cô tụng kinh Đại Tăng Từ, cô Đại Tăng Từ. Okay. So please, you can go upstairs, and we will do Dhamma questions and answers, not the practice. Dhamma questions and answers from 6. So you have time until 6 o'clock to meditate. Bắt đầu 6 giờ thì sẽ có Dhamma question and answer, right? Yeah. Đã có vấn đáp thì nên mọi người sẽ thực tập từ giờ đến 6 giờ. Like about the scriptures, like about Eightfold Noble Path, or the Buddha, or monks, or history of Buddhism. Can you translate? Like, wait, but isn't it like we want to like announce the same thing to the group upstairs? Well, so at 6 you're gonna tell them that you can ask about blah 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 blah, right? Yeah, mọi người. So I will keep here only Mai and Van. Mai and Van will stay here. Now, please tell them. Anh có đi đâu? Dạ chị Mai Văn giờ lại chuyện khác, tại vì hai người chưa chuyện khác. Thì chắc là cái laptop của sư ở bên phòng đối diện, cái video cuối cùng là video về kinh thánh ăn ngoại cho hai con ở bên bàn xem kỹ thuật. Cái ăn rồi ăn này không có cái dạng như là cái tủ làm dịch cho ta cái này nó khỏi sau về chỉ từ 10 phút đi ra vâng cái đấy là có hai con tập mình cho mình tập mình có tâm. Tức là hiện giờ thì sư không có chỉ mình cái đoạn đó thì mình không quan tâm. Tại mình cũng không hiểu và nó là gì cái đoạn không quan trọng. Cô lại giờ mình mới đầu là qua cái này cũng 16 không nhưng mà không phải bí mật vì là giờ này mình không có thời gian để giải thích rõ nên nó cũng là thứ hai là không giải thích không ảnh hưởng đến sự thực tập của các cô không có gọi là thì thực ra là về sau là sau tuần nữa thì ta cần là chia sẻ. Everything's alright. We need to show the ladies the video. I already told you where the bar is and the thing is for. Okay, so you will need to find the portion where I explain walking. Well, it's a separate video. I mean, I'll check, but it's a separate video and. Can you? Did you find it?
Can Chin bring me my robe from the roof? Không có nghĩa là tại vì mình có edit là luôn lúc là khi em nhắm mắt lại là em có cái này. Không, nói là em cũng rất là rõ ràng, em không buồn ngủ, em hoàn toàn tỉnh táo, là em mở mắt ra là mắt em mở nó. Mở một tí rồi chứ. Chin, my robe is in the room. On the room. So, what did you do in meditation? Xong cái lúc ngồi thiền ấy, đó là ngồi hết cả một tiếng luôn và cũng không thay đổi tư thế phụ hay gì hết. Thế thì chị cảm giác là thấy là có nghĩa là khi mà như này nó là cũng có thể hơi mở hí mắt một chút ấy. Thì khi mà bắt đầu là chị có vẫn là quán tưởng là vẫn là từ trên xuống nhắc xong rồi là bắt đầu là nghĩ về chúng sinh ấy. Thì đại khái là bắt đầu khi mà nhắm mắt ấy, thì là bắt đầu là thấy cái ánh sáng tím. Tức là lâu quên cái bị nhắm mắt thì sẽ thấy mở thấy thì mở luôn. Còn khi mình nhắm thì cũng là ngồi ít thì mình nhắm thì mình mở ra luôn, mở ra theo kiểu hí thì có nghĩa là thì lại thấy nó ở cái đầu như này đấy. Thế xong nhưng mà cảm giác là có nghĩa là cái hay là trước đấy kiểu như con chị nó cứ gọi điện thoại đi đấy thì mình có thể cái chỗ phần tim nó cảm giác hơi hồi hộp. So when she sits, sometimes she forgot and close the eyes. So whenever she close the eyes, you see the purple light in front of her eyes, and she recognizes it. She opens the eyes and she sees the light in the top of the nose. And before the meditation, like her son, like her kid, keep calling her, so it makes her feel a little bit nervous, like anxious during the meditation. And then anything else? Not yet, just that. Rồi học buổi sáng nữa. Xong thì có nghĩa là khi sau cái hồi hộp đấy thì chị lại phải hít, kiểu như phải hít thở sâu, mình hít lên xong mình thở ra thì mình lại thấy kiểu như cảm giác là mình bình thường. Thế thì còn lúc mà thiền đi thì cảm giác là tỉnh táo hơn. Thì có nghĩa là mình cảm giác là mình quen như kiểu mình quen với cái bài đấy rồi, lúc trước là mình vẫn còn kiểu cũng có kiểu là hơi kiểu bám chất về cái việc là ngón đi kiểu có thể là bị nhanh hay có thể bị chậm, nhưng mà tự sau đấy mình cân đối lại thì mình thấy là kiểu như mình thấy là đủ. Có nghĩa là với cái như là nó là bước chân rồi cộng ví dụ như là ngón chân rồi đầu ngón chân rồi ngón chân hay lòng bàn chân rồi cổ chân theo kiểu cỡ một đoạn mà chia ra thì mình cân đối như thế là đủ đấy. Thì for the sitting, she can sit like the whole hour without moving, without changing. For the walking, when she feels anxious and nervous, she take a deep breath, and breathe in and breathe out, and it's getting better. And for the walking, she feels that she's more awake than the sitting, and she doesn't really like the scanning become more fluent. Does she work with those 5 people?
Còn khi mà chị chia sẻ thì đại tâm từ cho 5 người thì sao hả chị? Thì có nghĩa là khi mà chia sẻ đại tâm từ cho 5 người thì có là mình lúc mà kể cả cho chúng sinh thì mình luôn luôn muốn là chúng sinh được cái lợi lạc nhất. Ủa, chị đại cho 5 người mà. Không, biết là cho chúng sinh trước nhá. Chúng sinh ở lúc nào nhỉ? Thầy ngài nói là bao giờ là phải cho cái phần lớn là theo mà phải chia làm 6 phần nhá. 1 tiếng đấy chia làm ra 6 phần thì 30 phút đầu thì là cho cái phần đại ra cho chúng sinh, cho phần đại chúng ở đấy, còn phần 30 phút sau là cho 5 cái người gia đình còn lại ấy. Thì cũng là mình luôn luôn là muốn là ví dụ mình nghĩ là mọi điều tốt đẹp sẽ đến với mọi người, sẽ đến với năm người đấy. Tức là lúc mà lại là chúng sinh thì sao? Chúng sinh cũng thế. Basically, what time do you want to use this room? Is it dry? No, it's not. I see. Humid. It's Sao not. lấy từ sáng mà. Tức là chị cảm giác là chị muốn chúng sinh được an vui, nhưng mà từng người lại chị muốn người đó được an vui. Nếu cảm thấy là chị có cảm thấy là chị chia sẻ được cái, tức là cái tình thương của chị họ có mạnh không? I think this is not bad. Có lẽ là mình muốn cái điều tốt đẹp nhất đến với họ. This part is not dry. 10 phút cho mình, 50 phút khi cho 5 người còn lại chứ đây là Tức là mỗi người khác nhau ấy mà. Như bạn em tức là đang bắt đầu cho chúng sinh sau 3 ngày sau là thôi. Theo phải không, theo ở trên khóa thiền thì biết là Ngài bảo lúc mà hành thiền chung với mọi người thì mình là chúng sinh như mọi người. Còn lúc mà mình tập cho mình ấy, thì là mình chỉ 10 phút để cho mình đưa vào cái trạng thái an lạc của mình. Thế sau đó là 10 phút sau là người thứ nhất, 10 phút sau là người thứ hai, với người thứ ba, thứ tư, thứ năm là hết 60 phút. Đấy, còn cái lúc mà chung với mọi người thì mình đại cho chúng sinh. Tức là không phải lúc nào cũng đại chúng sinh. Em hiểu, tức là một trong hai người đã hiểu nhầm, tức là em không biết là ai nhầm, bởi vì chị cũng có lý mà anh cũng có lý, bởi vì em đã từng nghe sư chị kiểu như anh rồi, em đã từng nghe sư chị kiểu của chị rồi, thành ra một trong hai người nhầm chứ không phải, nhưng mà nhầm này không sao, thì cũng là bình thường cả, cũng vẫn là thôi, xem em ai nhầm. Thế thì cho chị nửa tiếng chị cho mọi người, còn nửa tiếng là mình chia ra là đấy. So as I asked her, she for 1 hour of sitting and walking, she do the first half hour all beings metta, and the other half of hour she divided by 6. And By 6? Yeah. No, By not 6. by 5. No, herself included, so 6. So Every hour? Yeah, every hour. The first half is all beings, and the other half is divided by 6. And everyone is Every hour she divided it like this to 30, 30. cả đi đồng hồ chị cũng chia cũng nửa tiếng giống đại chúng, rồi lại còn lại là chia thành 5 phút. Đúng rồi. Yes. Yeah. And she feel that she wished the best for beings, and she wished the best for the 5 people. The feeling of wishing the best for them. Was there any of the 5 where she would have particularly interesting experience? Trong lúc mà dạy cho 5 người thì có một người nào nổi bật lên trong 5 người đó không? Có người nào nổi bật lên trong... Tức là khi chị chia sẻ tình thương cho cả 5 người ấy, thì có người nào nổi bật hơn những người còn lại? Tức là chị thương, cảm thấy là chị thương họ nhiều hơn ấy. Như nhau. Same. So from now on she will not do the radiation of expanding. She will always separate her 1 hour into 10 minutes and take the first 10 minutes for herself, and then she will do the remaining 50 minutes for the 5 people, giving each of them 10 minutes. Tức là kể từ giờ phút này, 1 tiếng đồng hồ chia làm 6 phần, mỗi phần 10 phút. 10 phút đầu tiên cho chị, còn 10 phút còn lại là cho 5 người.
và chỉ dẫn thì vẫn y như vậy. Có nghĩa là bây giờ là cả ngồi và cả đi luôn, thì là hai tiếng. Thì 1 tiếng nhá, 1 tiếng ngồi là chia làm 6 phần nhá, rồi 1 tiếng đi chia làm 6 phần y chang luôn nha. Thì nhất là 2 tiếng nữa. Kể cả khi chị ngồi nửa tiếng, tức là trong trường hợp chị thực tập ở đây thì chị ngồi 1 tiếng thì chị chia làm 6 là 10 phút, nhưng mà khi mà chị chỉ có nửa tiếng thôi chị cũng chia làm 6 đều nhau. Tức là mục đích của mình là chia thành 6 phần đều nhau. Chia thành 6 phần đều nhau. Em hỏi nhà thêm một chút rồi chị là có nghĩa là khi mà có nghĩa là chị ý là kiểu chị luôn nghĩ đến vỡ pháp ơn trên ấy, thì là bắt đầu mình rất là nhiều sẽ thấy rất là nhiều sóng. Mà cả ơn trên là không ơn Đức Phật, rồi là nghĩ đến các cái bậc tối cao chẳng hạn như là trời đất rồi vũ trụ các thứ đó, là mình biết đâu đó hoặc là những ai nói về kể chuyện. She thinks about the quality of the Buddha or the quality of the superior, like God, the sky, earth. Okay. When does she think about the quality of superior? What did she think about that? When? Tự nhiên sao chị nhớ đến trên này? Vì mọi người ví dụ như là rất là hay nói, ví dụ chẳng hạn như trao đổi về các pháp này, về các thứ về chuyện đấy, cũng hay nói chuyện về Phật pháp, rồi trao đổi kinh kệ rồi các thứ đấy. Thì ví dụ như là nói chuyện, hoặc là khi mà ai khấn, ai cúng mà chị ở cạnh là chị là. So whenever she hear people talking about Dhamma, or she hear people chanting, or she hear people like praying, or she think about the quality, then she start having wave. I think the kind of pity. Không có mấy đâu. Alright. So you need to dedicate as much time as you can for the loving kindness practice. You don't have much time left because we have only 4 days left, right? And on Tuesday, Wednesday, I will be teaching observing the body and mind. So it's good for you if you can perhaps also dedicate some time to meditate at home, maybe 1 hour at night, 1 hour in the morning also before you come here, and really work with those 5 people. Dạ, thì người nói là bây giờ chị hãy bỏ thêm thời gian hành thiền, có thể buổi tối ở nhà mà có thời gian thêm 1 tiếng hoặc là 1 tiếng trước khi đến đây chẳng hạn. Bởi vì qua đến ngày thứ 3, ngày thứ 4 thì mình sẽ chuyển qua quan sát tâm, quan sát thân, quan sát thể trường và quan sát tâm thì minh sát. Nên là mình chỉ còn 2 ngày nữa thôi để đại tâm từ thôi, nên là cái này thời gian nhiều cũng được. Can she go upstairs and practice? If you like to. Nếu mà chị muốn thì So what did you do in your meditation practice? Một ngày là khi mà bắt đầu vào hành thiền ấy, thì con ngồi một lúc buông xả thư giãn, thì tất cả cái nó vào luôn thì cả cái khối người này nó rất là lạc, rất là an, và nhiều lúc là nó có cái cảm giác như là nó vòng quanh người là nó rất là khoan khoái này, không có đau gì cả. Thì được khoảng 10 phút ấy, thì anh thì không định lượng rõ, không cho lâu thì bắt đầu anh nghĩ đến những cái người mà để mà giải thân từ theo sư chỉ dẫn, là ví dụ là những người mà có ân đức anh ấy, đàn ông ấy, đang còn sống thì nhưng mà anh không định lượng được là họ bao nhiêu thời gian cả. Ví dụ sư chia 10 phút nhưng mà mình cứ làm theo ý của mình thôi. Thì mình cũng có lúc thì mình thầm giải thân từ cho họ là mong cho họ được an vui hạnh phúc.
rồi không gặp chướng ngại này nọ, có trí tuệ thông minh tất cả lại đấy. Thì nhưng mà đến chỗ con trai của anh ấy, Mai Săn ấy, thì anh lại sâu hơn. Sâu hơn là sao? Sâu hơn tức là anh ấy có kiểu vì anh sống gần nó ấy, anh hay rất là đến đây gặp các thiền sư, thì anh ấy thường là ý là thương nó hơn. Thương hơn, nhưng mà cái thương hơn như thế nào? Tức là nó nhiều hơn hẳn, là nhiều hơn rất nhiều. Không phải là thời lượng nó nhiều hơn. Anh biết là cái cường độ ạ. Và cái cường độ, nhưng mà mình cũng muốn là mình làm sao để sau này nó ví dụ không quậy này là đó đấy, thì mình thương hơn đấy, mình muốn dạy dỗ nó này đó, mình chú ý hơn. So in the sitting, as he starts relaxing, it's very fast that he can catch on the relaxation and the peaceful, and he feel very comfortable. And then after 10 minutes, he doesn't really know exactly the time, but around 10 minutes, then he starts sharing for the 5 people. And he doesn't really divide it like he doesn't really know exactly 10 minutes. He just like estimate in the head and like may this person be in peace, and it's just going. And then he wished that they're gonna be wisdom, they're gonna be peaceful, they're gonna be happy, they're gonna be healthy, stuff like that. And then for his son, because he said because he closer to him, like he always take him here. So for his son, he feel like he want to do more for his son, like he want to teach him become a better person. He want to care for him. So yeah. So did he use any clock to know the time? Anh có dùng đồng hồ để coi giờ với mình ngồi thiền bao nhiêu? Có, tức là cái lúc mà anh thôi thiền ấy, thì nó đúng khoảng 1 tiếng. Nhưng mà giữa cái lúc mà ngồi thiền thì anh có coi đồng hồ để biết anh 10 phút đâu? Không gọi được. Mình chỉ định lượng là bao nhiêu lâu thì đến một chuyển sang một ngày. Not during the meditation. Only like when he opened his, like when he look at the clock, it's like 1 hour already, and it's like around 1 hour that's finished. But during the meditation, he didn't use the clock. He only estimate. So did you have any interesting feeling with any of the 5 people? Anh có một cảm giác kỳ lạ, tức là cảm giác lạ với một trong 5 người. Có bất người nào trong 5 người không? Không có cảm giác lạ này. Nhưng mà ngồi như thế là mình rất là an lạc. Mình có thể cứ ngồi mãi ở đấy, nó mới không suy nghĩ gì cả. Thì lúc mà mình khởi lên suy nghĩ về cái người nào đó, nó sẽ chạy vào đó. Nhưng mà cái lúc mà xưa đó là khi mà mình chuyển tâm từ như thế đó, thì tất cả coi họ cũng chỉ là tứ đại và cái thức thôi. Thì cái chỗ đấy thì mình cũng biết là coi của mình như của họ, thì mình cũng tứ đại, họ cũng tứ đại, mình cũng thích, thì mình cũng nghĩ là thì cũng cứ gọi là cầu mong cho họ được an vui hạnh phúc này đó. Tức là lúc anh nói là khi mà quan sát họ như là tứ đại, anh có làm không? Tức là anh được hay là anh không được? Ý sư nói là coi cái người nhận đó chỉ là tứ đại và chỉ là ý thức thôi. Không phải là thức đâu, nhưng phải là thọ tưởng hành thức. Tức là tâm là thọ tưởng hành thức. Nếu mà anh chỉ nói thức thôi, tức là nếu chỉ có thức là mình bị thiếu. Thì anh chỉ nghĩ là thức ý nó là cái tâm của họ ấy. Cái tâm của họ nhận thì mà cái thân họ là tứ đại. Thì anh cũng chỉ nghĩ là thì họ cũng thế, thì mình cũng chuyển như thế. Mình cũng không hình dung được là họ có nhận được hay không thì nó bị chịu. Nhưng mà mình ngồi rất là thích. Not a particular special feelings for one of the 5. Just the feeling that when he sits, he feels very comfortable to the point that he can sit there like no thinking, not thinking at all. But when he pay attention, like he focus his mind on the body and the mind of the person. As for elements and as for aggregate, he's not really sure. Like he's not really sure whether it's right or not, and whether they can accept his peacefulness or not. Okay, so do not worry whether they get anything. It's more about you correcting your attitude.
Cái việc là họ có nhận được hay không anh không cần phải lo lắng. Cái vấn đề là cái thái độ của mình là mình muốn rải cho họ, tức là mình muốn chia sẻ cho họ. Còn việc họ nhận được hay không thì đó là phần họ. Em nói một lúc chị nên là bình thường chỉ có là cơ thể chị luôn cảm thấy là rất là rét mà không chịu được. Nhưng mà khi mà ngồi thiền ấy, thì chị cảm giác là nó nóng. Có là cảm giác là người nóng lên, có là với ấy thì mọi người có thể bảo áp, nhưng mà chị thì thấy cái cộc tay không biết sẽ là gì, bình thường thì không được mặc là như thế. She said normally she's always feel cold, but whenever she meditates she feel hot. Heating up. Yeah. That's okay. There's it should be alright. Nó bình thường. Yeah. If you feel sweaty, you can keep some little towel under your hands or between your hands. Nếu mà chị chảy mồ hôi nhiều thì chị có thể để một cái khăn dưới tay. Nếu mà trong trường hợp chảy mồ hôi. Do you still feel the goosebumps that you felt? Do you feel or the vibration which we were talking about yesterday? The first level of joy? Nổi da gà thì có một chút, còn ví dụ như là như cần nói là sóng ấy, thì không thấy, nhưng chỉ nổi da gà thì có, còn sóng là như ví dụ như chị nói là cứ nghe pháp là có, cứ nghe đến pháp thì là bị, hoặc là nghe ai cứ ngồi ví dụ như ngồi cạnh các vị sư mà hay cúng rất là y là chị bị thế. Only a little bit of goosebumps, but not the other. At what time? Chị nổi da gà lúc nào? Trong khóa thiền này hay là trong khóa thiền này? Lúc mà nghĩ về chúng sinh ấy. Lúc mà đại chúng sinh á? Chị nguyện là chị giải cái tâm từ của chị để cho chúng sinh. Lần nào cũng vậy luôn? Không phải lần nào cũng vậy, nhưng mà cũng là khoảng mấy lần? Độ 2 lần. But she shared metta together for all beings, and it happened 2 times during the retreat. That's good. Does it ever happen when she shares for the specific people? Khi mà chị giải tâm từ cho riêng từng người, chị có bị nổi da gà? Thì chị không. If it happens today or tomorrow, stay with that person until the vibration disappears. Do not change to the other person. And then the remaining time, the goosebumps or vibrations or whatever it is, wait there with that person, do not change to the other person. And then after it disappears, if there is any remaining time for the 60 minutes, divide it equally for the remaining number of people. Hôm nay và ngày mai nếu mà chị trải tâm từ riêng mà chị cảm thấy nổi da gà, cảm thấy người nó run và 1 trong 5 người thì chị sẽ ở lại với cái người đó, tức là chị sẽ tiếp tục kể cả 30 phút luôn. Ở cái người đó đến chừng nào mà hết nổi da gà hoặc là hết run thì chị xem, chị nhìn thời gian xem là còn bao nhiêu phút thì chị chia đều nó luôn lại. Tức là ví dụ như đến người thứ 3 mà chị nổi da gà rồi chị nổi da gà 15 phút, sau đó thời gian còn lại của chị là 15 phút thôi, thì chị sẽ chia cho 2 người còn lại là người bên dưới. For the gentleman, the same. So if he feels vibration or any really overwhelming joy, then he doesn't change to the other person. He waits until the joy ends, and then if there is still some remaining time in the 60 minutes, he will divide it equally to the remaining number of people. Anh cũng vậy luôn nha. Anh hồi nãy anh nghe em nói có rõ không ta? Tức là ví dụ đến người này anh mà cảm thấy rung động nè, tức là người nó rung, hoặc là anh cảm thấy cái tình thương mà giống như kiểu sắp vỡ tung ra được ấy, thì anh ở với cái người đó cho đến khi nào cảm giác đó hết. Sau đó anh nhìn lại thời gian xem còn bao nhiêu phút và chia cho số người còn lại. Ví dụ 10 phút mà chia cho 3 thì mỗi người 3 phút, 10 phút chia cho 2 thì mỗi người 5 phút, kiểu như vậy.
Yeah. Do you, both of you, do you have phone? Hai người đều có điện thoại đúng không? Dạ. Yeah. So you will use your phone as your clock. You will always keep it in front to the side. Để méo méo về một bên, tức là mình đi về một bên. Either left or right, there's no Trái phải problem. cũng được. And then as you meditate, you look right in front of yourself. And if you need to check time, you only focus on the time and then back in front of yourself without moving the head or body. Tức là lúc nào cũng nhìn về phía trước, còn khi nào mà cần nhìn giờ thì cần liếc mắt nhìn giờ phải không ạ, để làm sao cho đầu mình không có di chuyển, là không có di chuyển. Yeah, always meditate with clock. Lúc nào cũng phải mang đồng hồ theo nhau. Hoặc là ví dụ như mình chỉ ngồi mà chỉ cảm giác như kiểu lưng mình trùng nó, mình tự mình đẩy thẳng lên thì cũng không vấn đề gì đúng không? So what if the back is bending a little bit? Can you just straighten it up? Is that fine? Is that count as moving? No, there's no problem, please. Of course. Là lúc nào mình cũng lưng thẳng nhỉ? Nhiều khi mình ngồi đến cũng tưởng vô thức ấy, xong rồi nhưng mà tự nhiên You need to have straight back, right? So if you have pain because your back is not straight, then you need to straighten your back. But if you have pain because your back is straight, you will not bend your back. Trong trường hợp mình ngồi còng lưng mà lưng mình đau thì mình phải thẳng nó lên. Trong trường hợp mình ngồi thẳng lưng mà lưng mình đau thì mình không được còng nó xuống. cứ kệ là thôi, lúc nào cũng phải thẳng lưng, đau mà. Yeah. Very nice. Thank you very much. Nhưng mà chính sự là không ngủ dậy.